ja de diara ngode ke bokri ko jol ku bo bele kene me woni me ko tabane re ku kerandi bai abu ja bele kene jowo ja wo thank you coi vẫn chỉ cần nuôi sạch cả đúng cái bộ dễ cái mặt uốn nhỉ cái bí sa chúng mình trồng bạch anh ấy coi bây giờ đi cái bí sa chúng mình trồng bạch cái chuyện bí đằng mà nhau đi làm ye cái chuyện cái sản là lá đầu sự kiện đại hiện đều bây giờ phải biến lại đi để khi cái cả và luyện coi việc anh ấy cái sao mình kiến ra chỉ ra cái kiến gọi việc gì cái lối pana kỳ vậy nó còn cái điều gì là cái chuyện này ye liên tục cái gì như vậy và cái lối là vậy nhà để tại cái bên thì sẽ vậy là cái gì phải bên về mà đi ra nó mà là cái kia đi ada best good nas nhưng mà đangอยู่ในcái loại này job gad mà atiri cái mà job quá thì wow và cái bên này bộ Aduk cái quan na gabi awal gabi cái gì Aduk cái vậy Kurang tahu cái gì mình buat mai di timur. Ada yang kau ti dan aku itu kan Benjamin Bill. Jadi nyana ke ayat. Jadi turun Marial Benjamin. Eka thua đuôi nhuận cái mà nhuận itu. Akhirnya dia lối pan Aduk. Cái này chỉ nó bây giờ nhàng vậy. Aduk cái lui ari. Anh ấy coi đi, akhirnya mà dia. Akhirnya là mình cho dia. Jadi cái dengan dia qua cái tiang nó không dia. Cái trò chính cái biu long vào. Cái như cái lô gì. Dia nhà này cái dia là dia. Cái dia mua cái đồ. Thế nên là những cái việc phải đi. Có cái gì. Quê là những cái gì. Thế nhà này nó cũng là một coi cái bên. Ran tiếp tục dengan yang jadi dia menjual dia ni. Akhirnya dia ni. 4 من آية 16 ل 17 Yo. Yena baping Bandit na guabe E ben pin miao ne chut Korolde malaika idit Kudung dan yalik Ujal ko kito Nagariso ich Rod kanjot Wo koi pir kidong Wo Buka kwai mial na duk Wane ke Na piulit Ularong Wane bandit Na mial judge Ujal ko ya do there Wane bandit Yen Ya ko wo piu dud Na rot Nage kay welcome When we Ito ko yun Kag awelan knowledge Quando ito kwende Na welpiat ich Welpiat Chi John Kiti Kogor John Chudi Tier Gutok Ukwena Bagol Chukti Tier Gutok Kule coach Tier Gutom Algra Asani Marcus Menenjil Yohana Asai Dasher Manaya 21 ل 26 Yena Baping O Masa Yechu Yok Ye Bandit Na Yuto Weten Egeda Ken Wan Ma To Ukanyech Neme Neya Kaya Ti Janong Nyalech Ayen Nyalech Yeni O Yechu Yok Ye Wan Mu Abro Berjot O Masa Yok Eganyech Abro Jot Na Kolchien Egen Biti Rojot
Oyechu yo yani gendrot kuya pir rani agam rani chakto kabu pir duk tiro wala men tawde kurani ben rani pir nan kuya gam achi panto ye kenen gam chetwe ku chedaro ayu ko jetan ka I will get ke Yesu Kristo benjida Ayen, Kogabuada, His Grace, to Daniel Lembulia, Kabuchol, woven like well the book of Pio. When you go and find it, you can tell Wonyana Wundu Chilla the Nangin, and don't we can quite. You never quite buy Pinum, you never quite buy Nyai. Or Chiron in the end, the Kapot Kalui walk, she the bay. Lần chỉ lối uống nó bình lắm, ấy uống ta, người ta thấy uống nó bánh đi, yêu của bà bên nó biết coi, của bố yêu pin, nhìn nhớ lại cái uống ta, của bố yêu của người ta cái đó, uống chừng đi, riêng cái ấy cho Christ bánh đi đó, uống ta có bé mua nó riêng cái uống của dòng đi lại gì. Cái bút chia thì thế nào? Ê jam này ê chú cơ tụ, cái ran chôn Marsa, giờ là ran chôn Mary. Nó cái có cái, qua mấy thứ đến, ê chỉ nhân chal, ê chôn Lazarus. Còn ai chứ Lazarus chỉ nhân chal, cái nó là chi chứ bên này nông kia. Ini kaya Marsa jam. Ko Marsa yeju yok ya bandit. Nei to etene kede kenwan ma to. Nei to kede kenwan ma to. Kana kaya bildo pio de Marsa. Ayo na yeju tio. Ko ameze kede kenyen jal. Kabag ba pingi chi yeju lue. Chúng tôi cái chạm mà sẽ cũng coi nhé. Với chứ yok, yêu amut abrat berjot. Koma sẽ yok, ya cái nhé. Abrat berjot, nó khối trên dân đề ati perut có coi. Jam đến cái rồi. Marsa, ai gam na na được cái chol dân đề rồi nó khối trên ato. Lakini yechu kwa jamu jundurat ta bin lodoro bene bebe o yechu yok yani jundurat yani pir ranu agam ke chapto ka be pir ranu berani pir ne gan ke agam ache kwanto yechu ke jundurat Woi Kristiano wako kwa chukuru. Woi la kanisa hii. Kwa hiyo ugam anaandika dengan jundarat na kulcien. Tunajam dating jam de Marsa ke rani chol yeju. Ke yeju alui Marsa comforted de kan yen binyi ini yeju kurso de ke jundarat. Ini ke pi rani yeju kurso gam kuci capto ke nang pirater kene kul kop na wo ke tano wo pirater yo dag wo pio dag na de yen e ti ku bichin pirater lakini yeju la wo ke ana ke pi ana ke jundorat rani gam kuci capto yen abu pirater ta bel tin na kilwel na bu de sonene ke Alo na yo gam kriye yito ku bera jot yene le jog ben ko yito ben jodia ko ni yeju ben ab ben ru jona nyali ni
yakini ene ke wo yok ne wede bandi una wo ko pil te un ben ne pinom wo ko ne ni war bandi ne kopte abi ban pinyal ne jut kuchol ne rudi ne malaikai ne tungda nyali kuchol ko kitu ne kirito wi no rijot wo pil wo ko pil kidung wo bi kwanyal ne tuk wo ne ke ne pioli ukula rer wo ne bandi ne nyal jai kujal ku ya to ater wo ne bandi yen ya wo pio du ne ro ne ke wilka kirin wo den long chan yen wo pio du wo ke sa no to ena nyan kai da chi jal wo kwa ngol wo pir e bandi le ku wo pio du de wede ki jol bara du pio e ku ko nyo na de ku pinda wo ko el tare wo che ko pinam wo kaman go pinam tare nge e ben ku nge lo ku nge be lo ben akene cái coi bên leo có kìa anh nói cái cho inu ba gam mình ta đi nó wo của mày gam ba gam nè đi cái nhà lấy cho to bằng đó ta mà nói cho anh giờ chứ mà chỉ nhang cái này giờ cái này chỉ là này chừng được coi gì đi ra thề bây giờ cái Bible ấy wo gì này sửa anh cũng luyện wo ga buru cho nó trúng được cái coi chứ nhìn để ta bên ta bim nhà lấy trúng được cột có coi cái tủ à buru cho coi phim chú wo ngồi trên nào bim mà có wo buru cho wo bula mà để nhà lấy cái tít anh chọn được rồi quay đi bim à will cái gì chú cả cái và cuốn có cái chú cái cái đam à cuốn có ai có pin challenge mà ai có pin kulo ku tuel di chenda de pinom ku nyeng ku ka nya le nyeng ku wi an ga yen jam ran ga gam ku chi chak tu yen a bu pi a chan gan an ga jeng rat en ye chu kristo kene a kun ko mi ta nya le tuau a chi chak ka kran tuau a chi re ka ku wo yani chin man ran e di wo ku pyo mi anam ya krana bejal ko dia pyo ke ya Bible wel wo chi ko chat query ke ai la tile ke tin utiman bi ke chop na chang mai ka bi lo ke na ke Bible ke le wo nin kwon chứ cái yen wo nó pin nó wo quay cái pin nó chi cái nó mà nè để cái khối là chi mới bán giờ thì mới là pin giờ nhà lịch nhở cái này ai nhà đi về ya nhìn tí nó ngồi yen wo kuita ban ben bảy cho là ban men đi ban đi chừng nhà lịch ba bản nhà okay, and we have been given the assurance that there is life after death. Life after death is an assurance. That's why Jesus said, I am a resurrection and the life. And I do not go any feet. Therefore, appreciate in one alley, yen na ke jale bi nom ki nom de dule ri tin pakide ko bu loy ko pai ko bi nom ai wel yen nun de wa pyo ale ko wel bi ya ka pet ma no ra ni ko jo kon jo ai chi pi de ai chi rai ki kai ni de ga ya
coi cái ra cái liu kia để chi nhà lấy chi bên gì tiền tiền đó cái biểu nó vô ai nhà lấy quên nhà lấy gì con nhà lấy cũng là nàng ngọt na charan jal na pinum o oi ngọt yang kai đã đuôi jal takin mi cái gato kebiu waktu nangge ebun nyali ci biati ide bidung de nang mimke acan mula li jam nyali ji abade nang dulu e bai belwel la banyal atau kani yi na jalo abu lo banyal elon balo yang abin mutar banyal atau kani yi lenya li ben mi abu li ja jor mandi keberadaan lori bila kau nyali nom, nalo kau nyali nom, kayen kebija liu itu, kebija liu bak, macam bala terungun tuan dijuri, kaya lori mana, kaya lori penom, kaya bala liu kuir, dua tun, alama dua kau penom. Lama duka kan nyali penom yon piadu yin koi loi ayo gam manyan kaida ne si win ka wen yon piade ti pande ken min ka ga ki di ti pande ga ki loi abin ka yelo panyal kiri jodi ai ka to ki yin na Adalah kabin tu panyal ni ajen di ajen kebelia, yani jen kebela dubil koi ibu koi itu menyali nom, ibu kaku dia jual accountability ya baloi, kau biar accountability ya baloi nom nyali, bukan? Ayah nyali jam baloi kereta noi, yang ti nak kui weta. Ta bên nuôi tròn, hút cho chín vô, bên đây lùi được các biển, bên đây là giờ bút tiếp vô lấy, mà cái kia đi chào, đây là giờ bút yên, xem kia, quay lại cái nó vô, cả nó quên là bút tên, thế cái nó cái nhà đi một gì, và với quan này nhan thấy là đúng chân quách, với chi cho theo, đúng vậy chứ nuôi rồi rồi. Kau je du nong nyali dari cakap, kau dah tahu kau malu, le nyali kau cakap dia tar, ada ni nyali je lom, le ni kian berpira tadi, kembali, kekini kau bina cakap, cukup dia, now ada kau ada nuwo, jom dia lagi, atau kau nuwo, jom dia lagi, dia nak pengat nuwe, kita ujian free day. Yang dan punya lagi biar dia agam view ke kita dengan banyak mana pun biar Aduk ayo yo nak dia ini bagai dia dengan apa dia dengan apa jangan China ni dia join dia ini terus dia ni ya doktor nawe dia doktor nara dia lambu Dinka nyali nong dia lepas udah banyak dari itu Hilang punya anak undu, kalum, aduh macam baik. Aki aja yuke, bari yang yuke, bari yang pandai. Belok cium, belok lu itu mana lu yang tadi, kepinam. Ini itu kan tahu aja yang ada belum. Itu macam moyor, dia kul, dia pion lir dari dadu, macam yang yang berarti itu, itu kelihatan apa ni dan Ringgit itu kan tu banyak dah. Men, wachwada bishop Dr. Daniel Deng punya, ia nak cukup na wete Bible Chiengkuach. Aci bunga nyo tiap kumana cilwele la. Waror ping yang ni jam. Dia gam. Kau je tahu ni banyak tidak ke. Ni kaya nom. Luai den ni ke pancu. Roya Yohana Rasulullah
El Asar Batasha Biobur wasimitu certain island Okti مبارك الذين يموتون في الرب يسوع المسيح من الآن وإلى الأبد لكي يستريحوا من أعمالهم وأعمالهم الجميلة وأعمالهم الطيبة تتبعهم. إذن نتang benwam nyo gam nyo chien buku gam na rin kay mamada tabisa Aduk Chiengkuach buk microphone buk handle tinangkwat kikayan buket tiyo. Cakaman tuwi din neta assistant buku nyo ka buku gam. And all viewing lit board. Tol tabanyo begang goy na wa kubekoy na wa. Tol tabanyo begang goy na wa kubekoy na wa. Kanya diana poru diana po yaran manechon. James Dion Baplong Nanyuch Kagam Mrs. James Dion Lady Solomon Najilhazi Ataya Lembu kanisa Baini penglong da alai baini depan yang aku pengen woyi ni alai baini netane chi mamada nyando baini baini kita orang pengen ngoi ai tuan baini depan yang aku celanongi baini kem ni alai baini depan yang woyi neloi ni juloi ni pengen mana woyi yang kiai ni baini depan yang aku pengen neloi ni
Queen to late, I take it if you, Arian Kuni to Kroto Bandida. Useful Yanko, let loose Sophie, Bald and Ayada and Grahine below at the Dinka. Useful Yanko. They are living long now, connected Longin. Walk along the gam the ledge, the peer Chimamada peer Nepinum, the Pisa Dum Chiengkuach, which Elijah and Chenja and the walk challenge. Awada Antonia Lileko, the kitchen Wachako Ekerbo. Utawayan mute quote na work on the tack on the way. Ile Kuni Yoko knowledge, the Mamada, Pianyana Wundo. Manchachon, very civil or Chilongin, data Bisa, the Dum Chiengkuach, Upiade to non walk, the Chichiwani in the view, the peer gather. Chongi Kunyalika in Yetum, Yemun Piat Ben Bay, to non walk. I would intimate the pirate. Kana Chumate in Yamante, the repair Yeshu Kirso, Benjida, Amen. Koa get Koa Lam, walk long, I do the rocks, non added pirate. Nali a pirate. Yiman Chumu Yeshu Kirso, Chenyam, the book of your Sponachona took. Nyai knew the tall marriage, pay walk. The pirate, Ular walk to the Enchilai Bear, Ugamua door the pirate, the Rinkawun, Ua, Uyongi Lagi. Amen. Pendi Yalinda, Yinaka Mute, Yinaka Nye, Yine walk Yea, Uyeno walk, that is Aduk Chiengkuach, Yen Manchumor, the one in. When one Yalik, the village, Pune Tokich, Chawaching each in. The Loydri, Bati Edu Bay, near Panich, Pande Tabisa Aduk, Ugelawa over there, Nengate Junderot, the Yesu Kirso, Benjida, Amen. Wabukoji to know microphone about 1 month MC. What is presence of Honorable Mary Young, shortly can walk, what just another Mayan. Former Undersecretary of Information to welcome Kitchen will join General Joan Dow, too late General Anuel Aliye, which will be joined also by Honorable Matiangi, Matiamalama Abu, Kujama Ma, Honorable Nyan Wadi. Abuchetene, Kabe Wallapin, a biography of Abu Benting and Ame Maynard. And a pen walk, Ayana Dundi, or walk and walk through, who will live at Dundi, who banking. May welcome. But Ben, who will do with you alone? And Amir will be joined by Chon Aduk, when Amir, so a very biography of who Ben going together, who that came on the world. Here Kona, Penito, Pay here, in Alec, it no is an too long. We go Mamma, the Jalkin, Yali Calais. Where Mamma did, Yali. Yen, Yellow Ken, go for their friend, almost a bunch. Các mama, life history day, kami tuntukan. Waktu kau tunggu, kita makan kemana yang, apa lagi? Kubang dia, kami makan. Thank you. Late Mama Tabitha Aduk Chiengkuach was born in 1951 in Medku, Luke County, and passed away on the 27th September 2021 in Khartoum, Sudan, due to sickness. Her father, Chiengkuach from Yarwing, Payat, and her mother, Ajakguong, from Ajakguong, Panakoe. The late was one of the 4 children. Chiengkuach, who is deceased, and later Chiengkuach Abram, married 2 wives, Yomanya, the first wife, and Ajakguong, the second wife.
Mama Tambita, Aduk Chiengkuach, was a woman dear to many. She lived a life that was nothing short of remarkable. Over the span of her life here on earth, she touched many souls, impacted the lives of many, restored hope in those whose lives may have felt shattered because of the circumstances in our home country of South Sudan. She was a loving mother, sister, auntie, grandmother, daughter, and teacher to many. Mama Aduk never grew tired or weary of lending a helping hand. She always did with such humility and dignity. She also never failed to make you laugh, even when there's tribulations. Chiengkuach, who is unfortunately deceased, was the eldest of the 4 children. She was married to Chual Abot from Pobot, Bikar. She was a loving mother to Akoi Chual, Abot Chual, Jo Chual, and Akima Chual. Aduk Chual, Deng Chual, and Ajar Chual are unfortunately deceased. Larry Chiengkuach, who is here with us today, was a younger brother to Mama Aduk. They shared a very close brother and sister bond and remained close even after they were both married into their own families. Larry was married to the late Ajakguong from Ajakguong. She sadly passed away in 2001 due to illness, leaving behind 2 daughters and 2 sons. Riaka Ler, Adunga Ler, Chiengkuach Ler, and Joka Ler. Joka Ler is unfortunately deceased. Through the times that Mama Aduk was unwell, her younger brother Ler stood by her side day and night up to her last breath. Aduk Chiengkuach is the youngest of the 4 children. She is here with us today. Aduk was married to the late Ruben Garang Yual Ade. He unfortunately passed away in 2018 due to illness. She is the mother of Achol Garang, Deng Garang, Yual Garang, and Akoi Garang, Ador Garang, and Chiengkuach Garang, some of which are here with us today. Aduk Chiengkuach and her daughter Achol in particular have stood by Mama Aduk and her children for a long time. Mama Aduk was the second child to Riaki Yual and Chiengkuach. She lost her sister Ajuk early on. She played a significant role as an older sister and a support system to her mentioned siblings. She married the late General Peter Manyong Deng Yak, who was a policeman by occupation in Malakal. Manyong Deng Yak is from Nyarweng, Bukar, Panake. Peter Manyong Deng Yak was the son of Ajakguong and Deng Yak Ake. Ajakguong was from Nyarweng, Pareng. Deng Yak was married to Ajakguong and Nyangol Ache, who recently passed away in October 2021. Majority Deng Yak, Guy Deng Yak, both, and Along Deng Yak, Achueka, Kumanyong Deng Yak, Achol Deng Yak, Ator Deng Yak, Achol Deng Yak. Manyong Deng Yak was married to 4 wives, including Mama Tiak Roe Padir, Mama Nyanto Dio, Mama Dung Manyok Makwem, who are both from Hall. Mama Tiak mothers Gay Manyong Deng Yak, Deng Manyong Deng Yak, Chol Ma Deng Yak, Chol Manyong Deng Yak, and Ajak Manyong Deng Yak. Mama Dung Manyong Makwem, mothers in late Achol Manyong, who left behind 2 daughters and a son, Anyata one, Amana one, and Alera one. Mama Nyanto Dio, mothers Deng, Dean, and Stephen Peter Manyong Deng Yak, who was sadly all deceased. Mama Dung Chiengkuach was the second wife of Manyong Deng Yak. They had 8 children, 3 of which unfortunately passed away early on in life. The eldest daughter passed away at birth, followed by the late Nyaliet Ajol Manyong Deng Yak, who sadly passed away in a car accident in 2001 in Khartoum. She was married to General Khamisa Latif from Agar. He's here with us. He's not here with us sadly today, but the children are here today. Yuyu Manom Jong Nyaliet is here. Peter Manyong Nyaliet is also here. Sasa unfortunately cannot be with us. All of which have been very close to their grandmother Aduk Chiengkuach after uniting in Khartoum in 2001. After the untimely death of their mother, Mama Aduk was blessed with 2 great grandchildren, daughters of Yuyu Nyaliet, who are both in Nairobi. Third child to Aduk and Manyong is Nyandeng Manyong Deng Yak, who by the grace of God has joined us here today after a long journey from Australia. Nyandeng has held the position of the eldest in the family for many years, as she was separated from her sister Nyaliet from a young age. Nyandeng Manyong was married to the late General Arok Manyang Agok in Ethiopia. Arok Manyang unfortunately was killed in the conflict between South Sudan and North Sudan in 1992 here in Juba.
Manyang is from Ajakguong, Nyaping, Manyagong Yate, Panagong Ate. Today, they have 4 kids. Ake Nyandeng, Winnie Ake Nyandeng, Aduk Nyandeng, Manyang Nyandeng, all of which are in Australia. They were members of their grandfather from the Nairobi Kakuma, and finally when they parted ways in 2004 to embark on a new life in Australia, they have not seen their grandmother since. The 4th child to Adungdit and Manyangdit is Amir Manyangdengyak, my mother, who is here with us today. All of Mama Adungdit's children, Amir has never been separated from her mother. She was the only one who remained in Africa when her sister migrated to Australia. Amir married Major General Madung Madela in Ethiopia, who is here with us today. Johnson Madung Madela is from Ol, Nyen. Today, they have their eldest daughter, Nyampi Amir, followed by my late, who passed away at a young age, followed by myself, Joel Madung Madel, Joel Amir, and Yar Amir, and Ali Amir. Amir and Maduk's children were raised in the presence of their grandmother Adungdit and Alidit. They all hold dear to their hearts memories of their loving grandmother, which would be wise, Adur Joel Liv, and Agur Geo Abidun, who is here with us today. Adur is from Nyarwing Palwal, and Agur is from Ajakguong Nyaping. Adur is a mother to Nyanding Ding, Leg Ding, and Alun Ding, Ayen Ding, Natasha Ding, and Rafa Ding. They are all residing in Australia. The ones who are here with us today are the children of Auntie Agur. Agur is a mother to young Ding Manyok, who is unable to be with us today. He is studying for his bachelor's in India at the moment. Followed by Nyandeng Ding Manyok, Guy Ding, who is here with us, Riang Ding, Ajong Ding, Yang Ding, Ajong Ding, who are all here with us today. All of Ding Manyok's children were fortunate enough to have their grandmother Dungdit in the absence of their father. They were raised side by side until she departed to Khartoum in her final treatment, particularly Yang Ding, who spent most of his life living with Mama Dungdit, who he holds dear to his heart. They have shared many memories and times of happiness and sadness together. The 6th child to Adungdit and Manyangdit was late Yang Manyangdengyak, who sadly passed away upon the family's arrival in Ethiopia at a fragile age of 6 due to illness. The 7th child to Adungdit and Manyangdit is Yar Manyangdengyak. Yara spent most of her time in the boarding school as a young girl. She valued the times her mother would spend traveling to visit her in school and make sure that she was doing well. Yara went on to continue to study in Australia after she graduated from university and always made a priority to make her mother proud, and she achieved that. She married Chol Makir Chol in Australia. Chol Makir is from Atit, Pananyot Chol. Together they have 3 lovely children, Anyariyar, Awuriyar, Makiriyar, all which were born while the Dungdit was still alive. They hear stories about their grandmother and feel proud and connected through their mother. Yar Manyang and her husband, Chol Makir, visited Mama Dungdit in 2018. They were fortunate enough to spend time with her until her departure back to Australia in 2019. Finally, the last born to Mama Dungdit and Manyangdit is Aduk Manyangdengyak. Aduk was the baby of the family, no matter her age. Mama Dungdit always called her Nyambun. I would always put her in the care of the eldest children. Aduk loved her mother very much. Aduk also married in Australia to Kina Joel Maloy Riak from Aduk. There they have 5 children. Riak Aduk, Gong Aduk, Ayen Aduk, Adung Aduk, and Manyang Aduk, all of which were born in Australia and had the privilege of knowing their grandmother through conversations with their mother. Aduk is fortunate enough to have a daughter named after her late mother, Aduk Chiengkuach, and a son named after her late father, Manyangdengyak. Mama Dungdit lived a fruitful life, where she saw 8 children, 31 grandchildren, 2 great-grandchildren. She will always be happy for that. May her family tree grow and her legacy show through all the mentioned children and ones to come, by the grace of God. Mama Dungdit's health began to decline several years back, but it was nothing serious. If it were not for the poor access to the healthcare here in South Sudan, her illness would have been minor. If the money could save lives, Mama Dungdit would have been here with us today, as there was no amount that was not spent on her healthcare, including when she was taken to the sea doctors abroad in India by Amir and Aduk. She was also taken back and forth to Khartoum by Amir, Alir, Kwarbaralir, Chiengkuach, and Sasanyariat, up until her illness became terminal. The number of health issues resulted in organ failure, which caused her death. She fought a good fight with dignity, strength, and love. Her kindness, and even kindness even at her weakest.
She kept God above all else and put all burdens before him. She was loved, blessed, and favored by the Lord. Although we wish she was still here with us, our Heavenly Father who created her called her home. Heaven came to call her home on Monday, the 27th of September 2021 at 5:35 p.m. in Khartoum, Sudan. She died peacefully in the presence of our loving, strong daughter, who never once left her side through the toughest moments, including bathing and nurturing her. Our courageous daughter, Sasanyaliat, who spent sleepless nights praying for her. Her younger brother, Chiengkuach, who never grew weary and tired of looking after his sister. Our sister and close family friend, Nyadima Rue, who treated her like her own mother. Akwad Deng Marial and Aduk Chiengkuach, who have also been there by Kako's side until the last moment. Finally, Adung Alir Chiengkuach, who stood by Mama Adung did our children from Australia. We thank God for the life of Mama Adung did. And we pray the Lord has opened the gates of heaven, called upon his angels, and held up his right hand to receive Mama Tabitha Adung Chiengkuach upon her arrival to her Father who art in heaven. May her soul rest in eternal peace. Amen. Shukran, nongwe kwa unting tong busy. And kukwai bija jamale tong wanjang wecha kabe but because nikaja kaping tong English ala bawa ka kaje ala bawa kila balwel ala ene ala balla tong wanjang ala balla koi juo kon dog ti mama kukwai ka jalo kwen man jang utana now deep in his pocket kukwai mama dog well ran chulong ala balwel nyalej wait for here. And shukran, alaba le koi karo, koi religiare, kaitin kan wo mi wando Ethiopia. Koi je koi which kaitin mungnom. Ku koi which ka wait bantan, kaitin tu kaitin kan wo. Our mother, I don't be anya kaitin koi jan. Kucing dena, amor kanya kucing. For Comrade James Husmai. Chairman refugee camp wanto imo refugee camp interlated. Thank you so much. I wish the SPLM used to stand like that, to look back to their own people that they used to be together. When you were a chairman of the camp, if we can get so many of you like you to be the chairmen of the camps, even the refugee camps and the IDPs here, I think South Sudanese can be very, very grateful. One time, James Husmai recommended my mom to be a chief in the refugee camp in Dimo when we were in Ethiopia. And she was a serious judge. She never learned English or Arabic, but when she judged any single issue, I think everyone will appreciate what my mom has done. Up to today, when mom used to be sick, the only first person that I can go and knock the door is James Boss. Please, can you clap for him? He never closed his eyes or forget that. But people drink, we make a lot of alcohol, and people dance and become happy. He never forget those moments. So clap for yourself for those who used to be doing a lot of these things. I remember majority of you has really deepened their hands into their pocket and support my mom physically and really becoming very, very petty to her. The other group that I can also appreciate, lastly, when we took our mom to Khartoum recently, is members of Women Bloc of South Sudan. I think some of them might be here. I don't know whether Mary Acknowledgments is around here or not. Mary, congratulations for the good job you have done with our sisters, our dear, and the rest of the things, because that is sisterhood. When mom is sick, the rest of my sisters come around and support her. I will not talk much, but my mom was supported by many people, and that is why we mention it here. This mana daga na ye kana kabir matu kadaga adaga tangde kilo ke tubi na jede eta ke di ben tang binya le for we koi chukun
Iran che kwany wan twenyen Iran che kwany wan kenyin jan Iran che wo kwany ku chi man kai wo tene bi wo long tene we bede we chak le nyiri ko un wa ko jong ni le ka ju ko ka a bi ko ba ben le ka ben be le ko wan ti pio miet nong right His Grace Daniel Dengul asan jaben ini our father Peter Manyong de ya ini ka pia de ya kalon kwa san jaben asan baben ba mama baben te ku ba pa kon wo ate de ya de so we abun ki ben with ye we generals ki ben with ye we koi wan token wo mana we tu ka le with ye neri ko hun ku wa ko jong ti le ye koi kan ka goren abu ka ben goren koi ka ben Kenya linh thì của dân như các bạn có tiền của có một ruộng yak của có nhà của có chọc anh bị thua đấy cái thua mà thằng rồi phát giờ đấy biết rồi có phiền gốc còn nhà có cái long này là chắc tiếng chào với chia đây cái đàn bị mà đúng đi ai tiếng chia đi ở bên kia mà One year or I want to the man chụp nên sit out tamanin của bố yêu general quan mà nhang yêu cái mục sắc ta bùa của bố theo Arabic cái nhiều cái đặc trưng của cái diak nhiều cái đặc trưng anh ấy nhiều cái nhang cân và anh ấy quan trọng nhang cân ở chỗ là mai được cái khá là bên cái ये तो मान कर मिचा ले ये बात कर यहाँ पुण्य के दटम अगर ना मुझसे है अचानक ठीक बरों दिली कहीं कुले का मुँह अब रोटियां के दिन अरे लीटर ने थाव राय वन थाव और के पिंगोर ऐसे माय के बंदम काम बुमा कभी बोर ऐसे नाले बंजो प्याल को अब मुझे माइसिस से याने mai cho nên cái ban đóng tụ nó nghe phải xin là ban chấp phiền của my sister nhà đêm I want you to bung mà cái bung bị chết kìa lấy cái gì mà lấy cái gì mà cái lo bung nhẹ quy giờ rồi mà làm mà chút đó bị chút kìa bị thế mà bung mà ra đầu cái chụp nó bài lắm đến giờ rồi mà làm mà chút à thâu kia đó người ta giờ rồi giờ mà vẫn phải chi lấy vấn đề biến giờ rồi giờ mà vẫn chứ mà ở bên thao cái nó một số là mahakamat trong đó tuy nãy bạn zaman cái nó muốn chơi những cái nghe mục ở chứ my sister nhà đêm ở chứ bên khanh ở một hôm nào mà nhà có Arab anh chỉ recommendation thì bên gam này là Arab ô tô cho má tôi bị thay cả cũng coi chứ được coi cái cha rồi là nếu với cha tôi nó cao cái tùy con nó rồi để đàn mà lên còn nhiều bố bị ô cái cha tôi khuyên một hôm nào số người riêng loạn chặt chim nhà này cha bên chồng là in nhớ rồi mà loạn cô cũng đã là làm cái nào rồi cái nhà lá rồi cái marin này chăm quý sĩ cứ bắt đầu ra là nói chung cái là marin anh chỉ đọc bản nation nó cao cái này trên nhà đêm mất tiệc quý nhà bên bố của tiệc có mệt quý doanh như cái bên yên ai yêu yên mà đúng chẳng phải ở trong mình gửi đấy thì lối là chơi cái như của bố của tiệc kì ở bữa lò về cái nó ở đây thì đấy anh em một lối tại chợ thiên đường nào có quay áo một lối ra mà nó vậy để mà nhau cho nó cho được cái gì cái rồi với thiên nhiên quay mắn cả bố you are honorable để đàn mà để gọi cho để hết Trenton nào vẫn bây giờ mà giao vào thì cái bây giờ ở trên này sẽ phát cái bệnh mà muốn giang cái thằng mà biết miskin ai muốn thay đổi cái gì coi trên nó làm một cái bên này thằng này giống thủy thằng nên bây giờ anh bị phô hết thì jam chỉ cái jam cái gì ở đây bắt đầu giờ sản xuất là đang muốn bây giờ chế chín mình đủ nông anh direct phải mình phô hết là cái chỗ lôi nó nghe jam mình đang coi nhau mà đúng đi
ada ro ye tel tin sana run ge te ya ke run gai a chan ba ro ma tin du ka we chi ro chi a bu chi ma chen to a chi wa chen chi ba pin pa chi wa dai den chi dong ka ba lo ko chen so anh bị cho đấy là nó rằng chắc chia cho bài nó đại chia có gì có lần con mày mắc là thuộc mày cái gì đó ủa đấy phải là kim câu hỏi có gì nãy mà chúng ta mà đến nó thuộc kịp anh cái chó cấm giờ vô lên mà nhà thì đó bà đã lọt cái lúc ở sao anh ở ta đâu ngồi dần after 30 minutes sai cho gọi là vô cái như vậy. The same thing you want to do, no matter what. Girl, you them to Australia. Girl, them, my child, yak. To America. Puleto, Kato, American. Kawan, American bike. Mana, you will be in America. Yet I keep balancing a man, I keep there, I keep living on in. Boja living on in, I keep balancing. Then I keep there, we are to. No more Suria, but how we cannot, but still. Cái chơi đó là zaman á, ai nhiều cái mình thôi nhà đen, chọc bây giờ, ô cái chuyện cái gì bù lớn, ai đây là bù thuộc mà được cả, là nên mình miệt trên phiếu miệt là mà được cả, ai chi mà đúng đi, ai chi bao nhiêu anh cái chơi với thằng quạt cái này chỉ là long tin, ai want to think, ai chi thiệt những cái chứ cái thiệt, vẫn khỏe đấy, orang banyak, kujalan kayu warna itu, nayu, dari di kujalan, kami tak lomba kan ni, lomba berke, ke ni nak kayu ni, boleh tahu macam apa, kejuban loy, aja baru amalia, karena nanti mama dong diting kan, kena ye, betul, kena, ada ibu berke, ibu mama berke, bawa bawa lagi. Cái chuyện lối nằm băng đua với chuyện mang yên zaman này chứ đó phải chi tiết bố của zaman monopoly thì đó biết bố của zaman nhiều bố coi cọc bố cái yam forsa giờ là gara tem ai chỉ giảm bên yên anh người thâu học sinh ai chỉ chế giải bắt đầu ai chỉ là coi the same thì giờ là cái rồi portable ai chỉ uzur ai chỉ cái đằng. And it is good here Rangwa Dokan, Honorable Ambassador Mathiamalwan Mabu, Honorable Anlino, who work MPs one with there. One to a child to one. Congratulations to you. And before it, the show the quite a bit. Put the Harman, Lungunako. I tell a lady, they got to go find Manko, young Colonel. When I got a MC, could you shoot her? When do you want to go? I tell a day at it. They are out of chain, now bigger man got young enough to the kitchen. Karasagan, but I told one can go away. I can be balloon, a leg, you know, but never. Nelly, a bear to go. Kitchen, after Yagato, putting a young army group. Yak, you know, the one they show on a yak, young pink panel. I cannot quite it. Now be a yali, Kabogun, Paniak, now be Yawali, Ken Paniak, which a mother in Kumbua, young village. And the literary put a beacon at the top, Lano Colon, in Lawyer on the road, and then Kenan. I have been well quite a chicken in my shirkat. Bukan zaman yang kini kubri jenang masyarakat loy cerul loyen, wana nang kajuai kau kerja dom nom, lepas long daya. Pa ayana important nongan berarti yang ni aku ada, bawa bank yang pen, bawa yang my condolences, kaya yang ketuen, kedaro, mama dungdit, acara ni cuba di direct. Na chia cái duy cái tuang cả, bây giờ có giờ điều, cái giờ tăng đến bên giờ cả, na chia nhà đi chung ngầu, cái nhai, cái chân cái gì bây giờ luôn,
cái này nó luôn coi cái kanisa ye na chini ali bay wa chini ali je ba nyai để ring ko ban je le cái dia yen kan penya ye lo ki chi ko le ko ja jal ko nim ko cái kon cái dia ko cái ko nyot pi cái chi ko le ami cái zaman do la ban gut cheman chen gut awake we pandeng yak coach Antoni Walton Antoni Madin na liuka fianka dire ke banda ati budu we yin malwal ma jok acha ka man chia wan mus no bil chen to ke yen yen kan kan dire ke ban dire ke budu yeneen kër gi yeneen tan peñ peñ ci koy wéer ko ja ci reer ken family reer ten tok na koy reer wana koy reer ten yen kan ay ci ran ba baba beredir baba ñeer fiya ga ye kor ran mwen tum ci dum ye family ko koy ga be ka biyo ko dum ma den wedi le ba le ca ñaay và cháu bà lưới là hết là nó yên là đi jam là nó chỉ coi đi ku your own mother atau uruan aja bayar uruan your mother-in-law ayatin yên là cho chèm là cái jam trên jam hết trơn nhưng chỉ coi chả có mục của cha nên lên chứ cái nào Riang kan ko la na PM Twain de non Khamis Abdel Latif o Khamis Abdel Latif ke monya bai tan a chi ngere ret ko je ka jui karwai je ka loen rana ko pandeng yak ya yin malwal me jok ko ba ya tin ran ni wa ngi mo ret ko kan dai chane ne Khamis ayen pedang yen rani na tia yen nya ya tia wen wen ga kilo kunum to no mamer rol dun kolon yen le kinan riam troloi to non your mother-in-law aya yo ko benang tin te bayo e ko wen yen wen ga chia me nya ai ko kilo kunum to no mamer we bale jaret Ukapiat baratia ke kawin ka luen tuen uyom sabe cuma ngi we ke nan ka jwe tatin ayan ka cha do cho jal udi japing lanu kol randi te ke chir kol ayan piai nan ka ko jwe ka luen ako kol ka mana cha ko ba tit u ke loss on my side we challenge unia le jabe ato ko we Pelenge là đang đi chi làm coi gì có là lối đi từ bên giờ là coi gì bên up yeah way why because really among us em muốn hiệp bè mama đúng it zaman itu aja me and Ameru were very close to her on those days. Head of the Kush Resort, Kulu Sabah, Telengu, Med, Local Wame, and they can't tell me Kulawut, Tanyan, Balamont. She always has very good smile. I think Mary, about Japan, Ujemku, she is very strong. Mama Dundit. يعني لدرجة the last day told Matar and Wamir, and then there is another honorable there called again Dunting. She is a minister of local government in northern Bahr Ghazal state, and then also she was with us. 3 or 4 of us who were in the airport
since 10 o'clock up to 3 or 4, Tayara from a plane to another plane because there is some mistake, it happened, I don't know, somewhere. Go Tayara, go worry. And then somebody who is sick and suffering, continue to wheelchair. Even Suwar, I remember, and then Suwar, colleagues were went to Mataro, you're watching. When we hang it, the VIP, to go, the thing VIP, to go, you. The then room one brown, one fried chicken, Ubula, Ubula, and to go, then we were really confused, but she was very strong. I told her, put a red to be in Nyantayara, Sarba. Takan Tayara, Jadid, our Mama Yenzi Fijuba, I remember on that day. And then I communicated with some people whom I know in Khartoum, some sisters and friends who ring the Janame, we glorify Matar Kulek. Anyway, it was a long story and it was painful, but the good things, the prayer rando, we rando, Chatuan, Eto Manjang Velera, Chichuetan, Yani, in a tongue with the Lendi, which in our Bulajan, our believe. Pain, but a chichitra one to sudden believe Marawahi Fidagai Filaza or Kaibanyo. But it was very hard days for Amir. Sometimes Amir and I jam and I jam near Kaikita or Tukujala near Yankana. Some of them they are here. So today we are celebrating her life. The couple can Chicago opinion, Ariel, one day, the way I saw her leadership, her strength on us as a mother. Her daughter also, Amir, she had the same character of her mother. She always cooperated with her sisters in all over South Sudan, from whatever women bloc, a group or others group of civil society group that Hakume, and then she is very close to them. Then this time Randandi chicken, Telengan Kitrondo, Ugaya celebrating life day. Kaya Suru, Rok, Chiabu chicken ban, Korok, Obik Dialway, Kotumu by blessing, and thank you for Bishop Daniel Deng. And then thank you for everybody. Chiben, Ulu Ginkari. And Brokangwin, Jambaramar, Koi Diawich, Ran Tingen Jal, Yegaja Dundit, a white it, Nongan Gade, a white did it, Tankera, why did it, and a Moyana, the way ran. Ringo Wun Kokojong Gilajic, and Alo men, Kaka white it, Lebaton Ganamar. Or a little mar, a little war. A little baloyang and I could call to queer a mamma, a room beat. Kairam Tiakit, Nanaji Pan Tiakit, Kutia Pan Tiakit, Kudia Koika Pan Tiakit, Kumuke, a Bikayaka, a Kachira, a dear, Cabrolo, no chill. Canal be well of root and Mamma Dundi. I can't tell you again. None and Tibuku Lewen, the Kelly to put them, which I use at all. To my own Chidito, my Jagalan and Adigan, a chair room can get a Japan, a tar, Chinali Queen, Yanakabo. The Calabaloku Layan, Kuepaneda. Kuyaga pan the white. A dumbi, Kakabukulum, a Bukuopio dude, Bukuro to Koi Kajadum. Called by a piao, a Kojadum, by a cherry, a Kojja. Tanduke Bay, a big log abbey, the Kabe abbey, the Kabukaloi, Koe Kojadum. Kalabaloku, my condolences. And the condolences of the community of Twitch East, the two great communities, or the two great families, the family in Chiadungi Dieti
Yeah, the family, in Chadung the Tiati active. Ulonda, Koya community, a Chukuma, the long the Koi Longi, Koyoko Lune, Kuega Mamada, Nicolomi Aliki, the Chief Tuesday, Unanyali, Louis Koi Chimamagawan Chin, Louis Comport, Yin Kariel, Dika Kajui Koke Yapino, Dika Lokiam. And they came my condola Nassikana. The Thai Chicken, which are anti Chidadungi Tijam. The community no cheer. When I keep community cheer no. The community I attack, and I decay. We have been a blessed community in a Gaya called Chica Bambe way. When I have a blessed community called Chica Bambe way, then Bukumo Premudi, a go call it the Chica Kake, a go keeping on coming into these communities. The Balu to you call the Torgeria. You can talk to in the cake, Kakai walk. You can do, could tweet, more. Now, you don't do, but to your way. Yeah, I will go for your to you. So, can you get on and get you up to maintain a letter? Panya, no, who are young lady. Get a yoga gum. I have on the network. Well, the Bugadia, we are on the Koyo community. Now, my boy, all the Bugadia. Kukunzin Korban Jam the Toleraki. Lawyer dear, Rachel Lugu, Kaka Jared Kukan and Melande, George Ben, Oben Goloyan, Wopa, Obla to be all of Kakamuke. Naring Kakaring a Butibukaya, go by Gomo Kajara Kuwake, Kule Dokukai, Goku Tintumri, Boka Piet. Good and Tibra, because you team that. What did the bingo you? Naja, you didn't get a matter of any. Now, wouldn't you buy a money? Can I never one day? Jerende, Bob, Bogati, Bobay, go over like you go and walk it and gun. To walk on your banana boy, bang the Bajor, Wopa, Wobuko, Wobula, you drink. Actually, I'll let you back now. Go cowboy, go get your Jay, them round that way. Kaka go white from the other in the UK. I debating a good and typical in a certain valley. Who king and then mother and a child. John wouldn't tell war being was not young. I went to my bank a king, Bob. Go back, joking, Jay. Kulera my friend Bambo you walk. What you'll go back, go tell orders here, Kulera, but I'm down the Mele. Go Mele go over the Chiengkuach down way. Ran Koi is the dear Kakonga down way where we are here. Jola Chiba understanding the king? Go Koi the king that you go get down way. Could your king get down way here? Could you told you the leg? Could you go pa? Nigeria, chicken loy, woman. Kaka Koi, I think I am you, the Randa boy. Ring the wound for young village. When I get in Benya, Beneta. To give me a youth, Beneta. You know, Nana again. A chair again, come Bambi, go quite a King Bambi. I go Bugulo, and by advance to no walk away community, who can by advance to no walk away leaders. But you want him here, yet I'm Mamadum Dickon. There ain't the womb of a young village. We find and depending on my in the former Archbishop of the Physical Church, who are leaders by depending in their capacities, in the executive, in the parliament, in all the units of the government. Panamala and Jamot, and then Ajamot.
cái government bây giờ cái chuyện như vậy cái này one of the line insisting always bưng ai cho giảm lên đấy lanu anu vẫn mang coal mine thì ang pane chol pale nó có chol có cái đèn quan pane chol pui đỏ quan mà thấy sao cái tổ hòa cái cha tiếng chú bây giờ trên here senior ambassador in Juba here. So, yan cái biyan, yan cái nhìn biyan. Ngài chi mai ông còn nói là chỉ có đôi là jam. Cái vấn đề này, cái cái như vậy đây cha nó vậy. Cái mà phải ao cái này cái phần này đã có. Để khi cái nhìn biyan cái này cái biyan. Ajan, mỗi lần dia đúng mà nó tổ cái gì chàng, ai cho là mấy lần, cái anh cho mình nhàn cây, nhưng cái chẳng là chẳng chỉ là gì chàng, cái tiếng hoàn mà, có cái đấy, chẳng gì, chẳng nó cái này chủ can đuôi được cuốn đầu anh yên, cái kia cái là rít. Và thế anh bác nào mà bà gam ai cái cuộc cái bản tí chẳng lấy dòng với lại chụp số ít mỗi lần thì chẳng đi nãy ở bên nhà tên là đúng gì khi nó mà lần anh mà cái chẳng nó mà nhau đến cái giác anh kêu vấn đề nhưng mà đúng mà đây mà những nhà nó mà lần thì ini ranya aja, ini jamu itu, baik ah, mana orang, birana ni, relations kecil itu no, bukan orang luar jangan luar ben kepan, mana orang dek, ya ben kaya kecil, belapan madung madar, acara yang pun terkejut, kini binani. Yani ki mai ga ki da yin yana ga important haka ne yana ga yana ban panda mi ko ka unale na panda ka ba ja ti apya ko yo ko mo me ko ti ban tin ko je ga ke neli anong ka kana yi ke ga to pa to pinno लेकिन ये ना डोर डोर दे उकन हम क्यों ये ना क्यों नली जैसे हो गए ना बुट्टुकुलवा ले वाले ले कुकुलवा यार ले ये का कार जाल का नहीं है तेरे कुलवा त्यो के इनका वॉक ये का ये गरमी ना मायने जोर दोनों टोरी कुछ ही ना हेलो man yo hello acha ne nya le le ka no kin loy ku long ke ko chien ke aba ne dil ke ye le ka ye yi lo man yo long ye ka chien de mu to don ku team ku ter ko ku dom dom ye le ka ye yi lo man yo long ye ka share bishop of Canterbury ye ga chen ga na wo ne mo ye lo ta ye yi a we ke ba lo me lo kon mo ko te rin ga un ko yo hi la ki your great Bishop Daniel Dengul members of the parliament honorable minister Sudan we are youth, women, which are moderate and young. I will not go further. I can take it away by it. Create one again, I rated one academic. The fire would be need it. You know,
trâu cái đằng kia bên tôi cái chim cái anh chịu về cái trên cái cả vào đây là vui gì vậy và để coi du cái này áo cái bên trà rồi cô nó đang tu yêu lano anh cái chủng ấy trốn coi cái điều cô ra cái này đi đôi yên trên là này đôi và cái đầu em coi cái rút nó cố rồi tôi coi ra rút đua tôi coi cho phiền mù chân vì nhớ cái đấy chắc đấy à của cái ông bên ngoài này à cái coi là cái này đây coi con cái amen trên cái chữ lối cái nó đây đi của giờ là mai xin xây nhà đây của giờ là đây mai chốt the long way the travel would be get better than cái bên witness cái này ở đây đi của dân cái pin cái này lanu pin ya đây là cái đông như cái union dan cái đông như cái union coi bà cái này em bạc quần rồi rồi cái này quần mà điểm quần bây giờ làm ai berada mà đúng model bài bàn mà nhau cái đấy như mà cái cá trâu bây giờ làm ăn đến đi chơi đâu đó là tiền tiền cái cho cái tiền ấy là rồi với như với giờ coi đi cái đầu theo với đi chân yên lưới yên cái nó bài rồi chiêng tôi có cái trấu coi uống chặt tiền lưới đấy một số điều cả chương trình đừng cái đấy bài rồi cái đăng tin ý mà đôi khi nó cả trâu trên mà này kia nó ngồi nhàn trâu mà cái trên này nhiều có cái rồi trâu rồi cái ăn cái một trâu cái tin cái rồi và cái chỗ lại quay bên lưới cái cà phê bé lưới quay quay tiền vẫn cho cái lưới lại cái lưới cái lưới cái nó tệ thôi cái trên cái tàu nó cả mày vẫn bây giờ cái nó quên trên cái lưới anh chẳng biết biết cái đời rồi quay ý trên cái mà cái bây giờ là Victoria lawan anang kai dan iki kadang lawan macarawe rabaran macarawe kanuku nang debero leu ka kabati ko ai ren nang ko pe la community ben community be laitan kana ajil we la be bu dara we bu yo na ki be la community so me ko ite ni ko ni macam mana orang baik dan orang baik yang baik kaman, orang baik yang akhir. Macam mai kurang tu banyak kue kulit, bola tu kulit itu. Kue dia sih kan kue. Ini dum di. Ini jalan sih dulu macam kue. Kue sih dulu macam cuma macam kue. Dum di sini dulu jadi. Bây giờ mình đúng mà đến rồi chỉ nói cái này nhà nào đúng đi đam mê chỉ nói chỉ nói đi nay là này đông để cái chơi lên cái chơi đúng đi cái nhìn ra đây luôn để cái bị quên cái mà quên thế này cái người bên đông này thiệt đấy đúng đi là xin nhà đi đây
What in I? You want to keep a young about the village, I think I can't look at. I just said, well, I'm seeing a kid, I can't job in the car, I don't need a job. And I think you could have been with the letter cooler. Very long. We need to tell the Chiengkuach, I'm avoiding the wound one from the day. Mama Deborah, for Boon Gadia, for you to buy and family we had our late great mother Aduk Chiengkuach, who will come and spend with you, but I have more than a wound who are beyond the decade. First of all, I want to thank all of you. Thank you, Ben. In spite of them, in spite of so many kanoik, you must have it. Lucky we're going to know you won't attack a band, Paul, so we're going to bend. So thank you so much on behalf of Aduk, on behalf of Ajakguong, and on behalf of the family, and on behalf of myself. Good intimate young, you won't be carrying of this way. First of all, Mama don't it. I think at this time. Kubukulwele go on to job lwele. Inu kwachini alibay, kwachini alinyai. Remdeni alijabuke alay. Secondly is to congratulate her. Buku leng mo group. Beauty at Chiengkuach. Ko mungkin mir gemuk bilakhasan yani mungkin mir gemuk realnya ayah andang bela asal nak kerja kerja mir laki nak cuci real ke mir ka Aduk anyir lapai ada red real manden cek general. Lakin kachikan loy awal kini general Aduk. She was not an MP, but kachikan loy awal ini kachi MPs ko kachikan loy. So I want to tell her mabruk. Ano kahit niya? Kena epa niya dia. Honorable Aduk is my daughter. Kuyen marhum Aduk tinya ide. Kawi balak. My condolences for your family. The same thing Aduk did. Eko ni malwal magay. When yen magay, I told her you want to tell. Kwen ang umalan. Fawo ato ko warway. Ariel ni Aduk. Kuya ka diya Aduk. Ewi balwel. And this is why I'm saying congratulations to Aduk. Yene nyana Aduk, kuyene ting Aduk, kuyene ting Aduk. Mana Aduk zahar bela Aduk ziada. And I'm calling Aduk bela Aduk ziada. Masyakil ti wato Aduk, mat kojin tunggot dia. Gun belwel ka kaya muskila de commissioner ke dung pa dia. Dung belwel ke muskila yin aku ngat mat kojin tunupin aisan budung da beladuk. Aisan budung da beladuk. I think in a message can we do long yakulu yakaduk. We want peace and harmony. Ciman kiromat ni mekul. Anang kwet kok ciben. Kujaraya Greater Boroben, Kuwanchi Commissioner Pitilway, Okakai, the Torque Diak. Lakin Naje Tototo, Au Puto, the Torunke Diak Naki Ivan, Kalibala Waliti, out to Yuti Cap. The yellow Pavaduk, Waiki Wipanang Kategori. When and Bukori 10, I saw. I think I'm evaluate the same year she will bend. I said so that together we celebrate our mother. I don't think ready. Think nothing, put nothing, so may God bless her beautiful soul. Thank you.
kuja members of Emmanuel Parish congregation wakuno kibali yekole anje ane protocol to wazir Michael Makwe wazir James Rosemai Ajakguong kuja ko bi bai na ci bi jam ne jamun jam ko because we la ci ko ton well the celebration yekole Pani your Duka Carvalage, Duke community, which are producing leaders in our historic Kawai community. When you order Yak, Pera and police, one of the leaders for Kawai community to that board. When you are sitting there, you do, I just Aduk as a leader, and the Koja did Boyaji, Locker Woolwich, Timon Queen. And they did in an one, Ranika Pura will. I one of our key leaders during the one community in Sudan. Pura will, a band party or Duke. RTA, the lower community. Duk area is an area covering 10,000 square kilometers in terms of area. Duk, I don't even what they big buy coin, they big buy their train, the coder. The land could near cool, they are doing it. Mama do Chiengkuach, we celebrating what they do late. In our difficult days of 1980s, on your war colonial, look at the new look at the band, the source of our strength at that time. Near Poland, Bayin Malwan with you. What you teach Bukran to do Bungi? Duka Nomro, the Mingi Kuyen, a Dukaton, Jaduka Gay. Tabeka Gay, Bekulum, Kadabikar. The Karaka Toward and a dream Kadala. When you got a boat, when I got a yacht. Dala ukadengere leo wodi yakole kayina me yare chingu be bel winyande wi bay baduk kiyede ngambe den tway atiye ya dungi ida kor be token wo wodi wo ko diban ayiran adung de ja e be kele tapin be this thing be tapin achiro lan ko bran ti okai a jangula ke be single dia amana wondi wo go tawo gudai eso jati go dey train go kula chien go ti go kai moni ra ken ti kai chokin a jambia ti longi Kichien South Sudan, like us in our community, we have been a difficult time, 2020 and 2021. React to throw in this country a Chiaram Penalate. In 2020 to 2021, for Gigal, the lower Okwe community are quite generate. A few within view better condolences. Achi reality. COVID-19 area the lower Okwe by Marake one BNP Australia after talk on lockdown. Awang a chini alija chip mufta belio a shan be long in the bellway hadaro. A chuanya and you late.
In a place like this, to be able to long around the Chiengkuach, what is the future of the Way community? And what is the future of the South? To the South, the Cambridge. The King of Way community, your future with Anna. I was talking to the former advisor and former minister, Kenyendi Gamlishoya. I think it's 3,000 quite do at a torch, they have worked attempt torch. Not only that 3,000, but majority of Paikwa, the Mangiang water of you. So what is there for a future for us as a community? Kang Abugare Karo, we are long, we are attack. Walk or man two, well tagapay. Walk or man three, well tagapay. Man four, well tagapay. The level, ban by the area and you wouldn't. Ban by the few you wouldn't. We cannot predict what will happen next year. Could I find people predicting of what will happen? The world is a big problem as a community. And therefore, the long adungiti, over teach, we will go in knowledge, the boni, the wopial, the kupanda jaga, the go by chain, the go airport, the panda, Kubuta. Koja jam, President Museveni jam one time in 2005. Kulwele ranchi ya chwil Congo, rancha chwil in the Congo. Era kor bil, achan abia chwil aben, kabi bil biating. It's important that when you talk to go by Chelsea, when you talk to go pew Chelsea, who buy a lot, you know, Sudan, a girl. Sharia, a bit do, a bit of. The great job of take, a bit do come on a part of truth, Cassidy, do for your part, do for the part. When you call them, Kadungit, there are many copies. We gave those into the late, one family late. It is still a Dungit at a built. What can you do to him? I can find a chain to milk a chain. What in your way? Too late to what is it? But it's a painting of waiting in Sudan. The pound of Pantiban, too late, the bishop, I bishop too late, long too long. I will have a Politan, there is the wound or to young in the jeep. Super. Aduk, terima kasih. Laksana ada itu na usul berangkat. Ada kecil kalau ada ni ya 2 minutes. No. Ada ini kalau. Kalau bukan nena berfil. Berfil teman. Alhamdulillah. Ana erik dungi. Ditemani kuna gaini na gambela machi gainde shabi bila swaya madagaya ishari sita da kujanga le yake in zakai da shirle ya wendi mare machari da abdul utalhamle bidima nena ana akarna When Dr. John Marshall looked at the situation, but I give my dad situation my way. I can't be moved to be young, and not to get in. Can't be moved. Dr. John Narano, you shield and put a real enough battle at them with focus came and don't ask that. Alarm.
هو أصلا لأن أنا أخرنا وكتم ولد صغير قال لما نجيب نجي بعدين أدله ورقة أنا نجيب أدانا ورقة قال لي أنت أمسك كمان وداكيم ما تجي ورانا الحاجة اللي أنا عملتها أول أن أنا جاي نسأل أنا لقيت المنطقة مشاكل كتير كمان ممكن أنا جيت بعد كده نيجي نعرف بعد يوم أنا كل اللي أتم أسقف أزلو نحن الآن نجتمع مع كل القيادات بتاعت الدين عشان نقدر نعرف exactly وش اللي شنو. في الاجتماع أدوك طبعا كان فوق النسوان اللي كان مسؤوليات دون مالية كان فوق النسوان كتير. في الاجتماع أدوك سلمني برطانوير أنا ما بعرف برطانوير أكثر من بداية ذاك. So قال لي أنا عملت مروان مجيو أنا قلت أيوة طبعا مروان ده زميل بتاعي وابتدينا سوا ومشينا الكورس سوا. اسماعيل ده البداية بتاعت المرة بتاعي مع دونجي. Now أنا واحد من تلاميذ بتاع دونجي في ديما. أنا لما وصلت طبعا زي مشاكل كله قال لي يا ولدي زول ماسك ريال صغار مع النسوان شغل بتاعه صعب انت قال لي صبر شواهد قال لك ليه صبر ده زول ما بيشعر مريضة وده زول ما ببدأ بنات عشان كده تكون زول كويس في دي مدى انت لو عملت حاجات ده بترجع لأنه مهل في نسوان مع عيال تمهل براجوتا ناو في ديما أصلنا في مشاكل كثير الأولاد مريضة كثير ناس بشروا مريضة كل يوم شكلها وده سجنوه وده فلك رازول وده عمل أدوك دين قال لي شنو؟ قال لي يا أخي اللي بيحصل نحن لو وقف مريضة ايه مريضة بتاع جزازة لا نجيب اوكي مريض بتاع ايه جزازة طبعا النسوان بيعمل مرايز عشان انه تسبورت themselves اياله وانا قلت له انه كلام النسوان بنعمله كده فقال لي انه يا اخي نقدر نحن نحله بطريقة تانية في الاجتماع بتاعنا قررنا انه نحن نوقف حاجه اسمه مريضه بتاعت جزازه الا مريض ابيض. المريض ابيض ده طبعا في ديما في فيليجز يعني في كل يوم بنعمل نختار اثنين نسوان يعمل مريض ابيض وبكره تاني يجي ليله تاني اثنين زي ده. فانا قلت لهم انا يا اخي اي حاجه بنعود ذات يا دوب الناس بكر بيعملوا قال لا نحن نقدر نعمل نفس الكلام. فنحن عملنا شريعه في ديما انه ما في مريض بتاع جلال ولا عرقي ولا انيسه بتاع حبش ولا انسك حتى كنيم مرضى ما يعملوا لأن النسوان بيعمل كنيم مرضى بيعمل مشاكل عندهم جروب كده بيعمل كنيم مرضى كنت بشرب ناو بيقول كل يوم هنا مشاكل كمان مشاكل ما وقف وجينا يجبنا هنا النسوان لسه بيعمل عرقة لما يحصل انه هنا التفتيش النسوان هم بيعلقوا المريضة ده بفوتو في الإنارة بيعلقوا في الأرباكان الفيت لاترين ده هم بيعلقوا بفوتو فوق يعني شانا زمن نحن ما قدرنا نلقى السير شنو لأنه بيقى لسه الشرائع لسه كتير في ديما حتى مع إنه واحد ماشي قال لنا أنتم لما تم تعمل تفتيش كده شوف فتش الأربعانات بتلقى فوق حاجات سو بنمشي للأربعانات ماشيين بنلقى الجراكن بالعرقي موجود في الأربعانات الحاجة ده ما وقف
طبعا بيعملوا طبعا بيدس السكوريتي بمشي بشرب اللوبيكا سكران بنومه في بيت ما بمشي برا لأنه لو الشرطة لقى زول ماشي يعني بجزاء كده بمسكوه بدقوه بقولوا انت شربت وين هو اللي بيت الوجه ده فوق بمشي بيعمل في النهاية لما قدرنا almost نحن عاوزين عملنا محكمة ممكن أقول بيجي زي بتاع محكمة وقلنا إنه الدماء أكثر 90% بتاع السكان الدماء ده كان نسوان لو خدنا فوق الرجال نسوان بيعمل لنا مشاكل ودونجي قدر إنه يمسك المحكمة بطريقة تمام وممكن ساعينا كثير عشان كده انه عندهم الناس اللي كانوا في اثيوبيا في ديما لما كان حصل مشاكل بتاع ايتام مع بنيتو ديما ما حصل فوق مشاكل الحصل يبقى لانه كان اداره كان قوي الزول اللي عمل جريمه بمسكوه وبيسجنوه يعني محكمه موجود وكل محكمه ده يحكموه بدل بسجن بدل بغرامه باي حاجه ونحن بنقدر كأننا نفسه. أدوني ساهم كثير في نجاح بتاع العمليات بتاعنا. لأن كل العمليات كله بيحصل كان في شرق السواحل كله. أدوني كان في المقدمة إنه هم بيجمعوا تبرعات من النسوان مدرسة السكر الستيشنري مراي للفرنسا. ده الشغل بتاعنا يعني خالص كان ما لنا حاجه ناقص الجماعه بتاعنا في فرنسا بيقولوا لا I remember النسوان القديمه كان جمعوا مدارس كتير و يسميتوا كده سنام ليقول ما يام وجلا بجا مسكوا هذول في مبرهين so كانوا جابوا أمر يوم ويوم كان الجماعة جمعوا تردموا مسكوا كل الأنيس اللي جابوا من اللي كان جلا بقول الحمد لله يعني جابوا لهم السبلاي فأنا عايز أقول إنه هذا الكلام قبل ده الموت ده حق ربنا هدانا ربنا بيجيبك وبيعرف انه انت 200 انت بموت ادونجي ما تدخل زي عجوز ما لكن زمن بتاعه جاء زي ما زملاء كلامه اي زول عنده زمن بتاعه وده ممكن يصير ربنا ما بورينا انه ده 200 عشان كده الموت بيقول انه مفاجأ ما بوريك 200 بتموت وده سر ممكن ربنا ما بورينا زمن بتاعه جاء بشيله عشان كده كمان نحن ما بنمشي بحساب جينا صغير جينا زول كبير بمشي بلادون دي قبل سميتوا انه عنده ممكن عنده 31 احفاد يعني لو ده في بلد ده علامة عمل بيان في بلد ده اللي هو ناس دايرينه بقى عنده راس بتاعه فيه عملوا نيشن كل الرجال عشان كده نحن ما بنتعلم كتير بنحتفل بأحياء بتاعه لأن عمل شغل بتاعه رب عياله وكل دول في البيت بتاعه ما في زول ماشي الشارع منه ده اللي هو ناس دايرينه انه الزول برب عياله وعياله بمشي بنفس التربية بتاعت أمه فربنا شاله تمشي بالخير وانا البيت بتاعه ده بكون موجود يعني ما بزول صحيح من العيال بتاعه كله كبار كل زول في البيت بتاعه انا متاكد بيت بتاع منيون دي ده هيجيب لسه بيت بتاع منيون وربنا يكبر ويكون في يمين بتاعه ونقول الاسر بتاعه ما حاجه كبير نحن بنقدر انه نشجعهم فوقه نساعده موجود بس سبورت بس انه نحن نقدر نسبورت لان ما بزول لسه صغير منهم ناس بيهم كبار الاولاد زوجوا والبنات زوجوا
ما في حاجة بنقدر نقوله كثير لهم بس إنهم طبعا تمسك بيت بتاعكم ده كويس ده زول مناضل وزول معروف كله في وسط ورابوره في جنوب السودان كله ما زول ما بيعرف يشتغل في ملاك كثير فاسم بتاعه ده لازم يستمر معكم اسم بتاعه يتمجد ربنا أخذ وربنا أعطى يكون هذا اسم رب مبارك شكرا جزيلا سلطان كيلوين كده كان ديوالي وجدوك أنا جورا نروي ولا يوي لا شايا ولا يين يركض ينوي يركض ينوي ولا نجا تو ولا يعني كده لوي أنا يجي كده كده لوي كده ولا نفهم يا قرب يا تن مكان هو كده بيجي كده يا تيوي كده تعملوا تيوي ولا نيار كده لا تيوي Why? You're like Tingy. You did it. Don't go to the again. Can you get? Rinande, or me, you can again. Rare thing locally. When you go to Carmine, Tiak, or upon Latia again, the yellow in. So, can I analyze a channel de Marian? Okay, Judge and Mark. We let you on right away. Trong trồng quanh cha đi ngủ có được một vài giờ đó cái chuyện trồng quanh thật là sao được tiền nhà rồi biết cái gì quá là vẫn cái nó cho là đúng cái trả lấy nhà là cái tiền cho là đúng trồng quanh đã trình đây là la cái này là cái này đi người ta chưa nói cho trồng quanh bố tiền nhà có được thôi nó đi đi còn trả là sao bây giờ nó chỉ cho ăn trồng quanh ở nhà này sau đó như nó bảo nó là như là đúng cái ăn trồng quanh ở nhà đúng qua giờ lúc cái bài gì chơi là hết chúng ta chơi là hết chúng ta bắt đi yên cái này cho đúng vào cái điều cả áo cái gì nó là người vào đúng không nó là giống như cái chuyện đó là khi mà mấy anh cái chuyện mới vào đó cho đúng vào cái này thì cái cho phải là chỉ có cho là hết ở đây community đó là gì hết giờ đúng thì chúng tôi là hết YouTube chúng ta là Nairobi chúng ta là India chúng ta là Khartoum nhà đến New York at Australia ele Muslim mobilization to resources có rồi phải à để mà nhau để yak để mà cho cái thằng lúc ele đi để mà nhau ele thằng lúc quên cái gì ele Muslim mobilization to resources in US our chicken tôi mà đến tiền là chicken bên và chúng tôi lấy cái đó nói của bên chicken bên để mà cho chúng tôi lấy cái what do one winner chúng ta đây để mà chúng chua của cái gì ở đây nó còn để đó nó bị cái lúc bây giờ cái bên này đấy anh ấy làm chúng nó cũng đi study cái phiếu rồi c'est tout moi để nó cũng đi study nó bảo cũng một quan cái idea cho cái gì nó là chỉ tôi còn cái đi ra quyền website đi nó quay như cái này nó quay vấn đề đi thì cái sao cho cái nó quay community đó là cái này nó nói cái gì cũng vậy nó nhiều vậy nó thà nó sẽ xem mà đến chỉ cái này cho nó thà người ta nói cái này sao cái work aku juga nanti wala you wala tahu hewa community dan panggor community di Sudan ada juga kan wala police when police atu yang jauh Peter Wal kira-kira jauh kau chan gauzian ai ke kau Wal Peter menjauh padu gara atau police kan masai afusa ta police berada kan wala police ada one đâu có chỗ quyết định bố đi rồi đâu có cái đó con không được áo tuồng nên toàn thế cũng được tuồng rồi chú bên yên Ascot chú bên áo quanh thằng cũng là gì cũng được
so wo le ko mo ni sare wo le ko ji jam wen kun yo mu pyo dare wo ko ji jam wo ko ken jam wo ji jam wo pyo wo ko ken jam wo jam wo pyo wen kun a ji ni ale ko pin abe ke wo bi wo pyo du wo le ju ke re wen kun a ji ko pin ba bi wo ke chen wo ko ji jam wo le dia ko ku ni ko don ke tiglo ana ne pi ko le kai ke ale ju ke re what is what you want? What be? Because the good luck and the kind of cargo he wants to get a pig. Come on, this occasion. You can put out meat. But I'll be like a tiger good. But I think when full back, between the no one in Juma. Come walk, a cool. Nothing they know good and the coin you can learn, unless you take a coin. The young you want. You are like a dinner, long a cool. Don't Sultan. When you child, when the child was then, people are going to go. I can't do no good. I can't do no good, but I won't get back. So we're committed to the part of the guy who killed it. Because they are kind of loyal, I come over here. The people are out of it. So I was the part, in a place. I will come up, I think organizers, which are later, the kitchen loyal. What about we were there? When you get it, Pusa, you wake up one, and I can only attack upon. I can organize, because you will organize, we will get what you will organize. Commissioner Achanam Dema, I don't want about to them. The area, when you get a little Commissioner, we can walk on Panko way, which you call the walk ahead. If I wish on, and you walk over Lakun, where you call the walk. This is a way that you can get it. We was all planning. Today, we are planning the Ram. People come. One more planning that our community leader, Honorable, I could not pay. Quite a bit, good day. Quite one go come up. They are quite one community. Which actually more than the move on. Quite one room, the check more than it. Ale, I think cái chuyện về cái đấy, vâng mà đúng đi, ai chán cũng vậy là thế, ta đã, chụp cùi, cái gì này nó mà tin, ale, bắt đầu ăn món bữa mà đến, rồi thì, giáo anh nhang quay yak, bây giờ đến đó, bây giờ phải làm cái, ale gì, ini mà đúng, những cái lưu nó vô, những cái coi nó vô, những cái còn nhà này. Thế thôi nó vô, nó chỉ nó lên, những cái này nó đúng cái gì đó, những cái này nó cái đúng cái gì đó, thế nên, với community đó, này rồi cái gì, giờ cái thôi á, chỉ mà nó đúng, có gì không, cái yêu con nhà là gọi là chỉ nó bia gì nè, cái này đúng, batan, cái gì, I'm finished business, còn mình nhong đi, cái này cái chuyện cái thôi cái gì, cái mà lo nhau, cái mà lo là mình nhau lo nhau, nên quan niệm đấy, quan niệm của chúng, ai chết là cái này, ai chết là rehabilitation, đi phải do cái gì, cái này, ai cũng tin vào ai cũng, cái gì, ai cũng gọi cái lúc quên, đôi khi, ai mà lúc ai toàn, cái người mà nhau, đi business còn mà nhau đi cái nào cũng đi, nhà mà kiếm đi. Giờ bà là lo la nhau, không nhau lo la nhau cái gì, biểu coi, coi cái bàn bor, cái này, anh em anh ấy, bác cái bàn wallet, giờ coi bàn này ya, bác cái lông, cái wo, yang wo yun, cái gì nó Sudan này, cái này cái gì à, Wilkie, Billy, cái này sao, Ajakguong đấy, mình water, Victor Bishop, Dengu. Long kilong nó vô, quay dùng Sudan bên, quay dùng cái trong này, nghe lịch cái gì, cho nó một kilong nó vô kìa, anh biết. Cái bài chứ, cái áp cái chuột, rất là cổ, còn anh cho cái trả lấy cái gì đó biệt, là cái rất là gì là ta thì cái là tập tiền, với chả có mua tới với bàn là với chả cái lên cái đấy, quên mang, không cũng mà,
Uwe yo kwa kanisa. Uwe shabab. Unda nyare we Unu we chagele paneda nyare chale. Pangor we chale. We chalomot ring nyare. Tapi cinta benda di daerah we yang ada mungkin. Tapi beda tu. So bagi jangan we senang we jangan. Kubaran. Jalan leh bapak ni we jalan. Adung di, we Ajakguong. Kebayaan ni nak cendera di dalam market. Kebayaan we, adung di. Alwele ni tumelengeleza kalwela ka an iron lady. She is an icon. Kecelo ya adung di. Ache kecelo ju ko ache kecelo pana manyawa deng ya itu. Kecelo wo community. We are very proud of that. Danu kecelo aja tu kecelo walk in the pan bor ba. Cause yen achin ke liu tin ko chin ke jam. Kaya ba na ya beloi dia kan kaya loi. She has contributed a lot in the liberation struggle. Kiram kecil, along kau kecil nak kau dia. Lekin airan jadi, ni dia macam loi. So we ni ke Aduk. Kau kau dia boleh kau kin ke dia ke cerita dia. What you do a year or you Sifat Jai Dum di Tiga Chow, the Toganatum di Daja Chalway. The Kid Chayu, now that way, will you go and learn to be a Dum di Lano, Dum di Deto? Woman Jane Yali, where with that to a loyal and worry, and Dum di Loy who come in Wagam, the man show what Dum di. So, we get a thing. Lagi kita, ayat lewat hari ni gaya ni lewat yang macam dia tu kalau lewat kaya tu macam dia tu kalau lewat tiada. Pernah lewat yang macam dia kalau lewat kaya yang dia tu kalau lewat apa? Because wat hari, yang kaya you ni muhim ada apa? Lekin nyaman, more important. What you did, mira more important than what? Cause they can call me Corun, Quani, Corman. We can call the year walk. That walk with a tea, walk with a tea, Kachalapan, a gentle name. Pa, it won't be Chadoi, a cool, we had got a face. We became modern. Modern is exemplary. We qualities were to get modern. I can get out of the way. The Lakaza in American, Kewa lang a lot of interaction in politics. Learn in the peace talks. I can't hear that you are a responsible lady. Your sister, I'm telling you, a convincing and promising. So we call it. Recover we pan Manyok, we pan Deyak, we pan Chiengkuach. Cockeye, call you deep. I came Monday night to go and get Lankin. The king. Ada yang kau daftar. Aku gak buat tuaria ya dungi dia malau elau. Korban dia kalau yang malau, begamit kami bidai kelatuen, kami mikir. Dungi dia kau ke aja kecum, kau ke alu apa? Lekin kau ke, aku alun dua ni ayam bibaya kau ya. Kalau zalik Tâm kìa Bãi nhìn hòa Các đúng đi địa thiếu Người bà đến thiếu Bị chén từ Lào Chên Ngồi chén cái đá cái liều
my message to you. Coming to other issues, we are implementing peace while we agreement and we put effort. Yes, along Kati Kwaiko, Kukati Kwaiko are being addressed. The Lakasa on chapter 1, chapter 2. Chapter 2, Panajam about the security arrangements. Ye Jabukara Jula Kinajin them. They can then and the Mushila. Ukayaka Waja Lilka Luka Karaju. Why you could live back at the Chambu Karaju, along while on page all arms embargo. Why you get prohibited from buying arms? Lila do then go away. Up here, Kukayaka Wajilla Medani, you can't get a kind of them can book a jaka. Yellow hit a dream Medani get better Karaju. This is a problem. A problem we will face. If I echo, I really can't deal with Karaju. Look at Gaila me at the level of Karaju, no again. Ubuyami, Ubi Jalo, PAJ Louis the lawyer. PAJ lawyer, Ubuyam England. And I get to Kaylea. Yung with them talking Martinin, with a baby, catching with Yan. Then the Martinin can is that rock or gay in a chamber baby. I shall go that a baby Martinin. I got gay move then, chamber baby. The king my Bavilla by Veluka, so in Kakan die, and Kakan go, Tafriki can look at it, Tafriki or like an even it. Parlamana by Akadway appointed national and state parliaments. Aka appointed. For Blue Alepum, work all young lady of Parliament. I say long it by Chula Loy, now boy. Lakini wako yenye kama abori chibani below ede. Kai. Eba wako yenye abori chibani below ede. Yede ngawe below ede. Ebo wako yenye. Even though we have started already. Chara lo. Lakini chara yeti. Tip. Inge chara jog malwali chara. One thing I would deal there, a bella twang, a bella would you find out? Would you find out? Could be Yabella to get you moving. In talking and go for the talking. This is the plan. But in the meantime, we need to think of alternative place. Lady Charlie and the Chara Bate, Kukabate, Gadiam. You move a chair wall on the Tico. Same of you, the MD were canal. Now look here, call long tea. Go on, more. I believe what you more. The clean area, you got up. Up here, Buria Janana. I chula long tea, could take good toward the water. Could not pull along to Buyalo, Mary Abua going, Mary Abua defended, Mary Abua protected. A long time, jam, Villaran, Coyram, be Jakoi. When you will wear Mary all the time. Yes, Mary at all. Lakini you can't go in it. You can't time. Be jaddo. Asangida kare eke jena borbe benwari ne ke ko jabe cho.
Lekin why kaya ke jitun ya, agak jitun lah bo, kaya ke jitun lah bah. Beramin kini cakap malam punya bor, ke bay pandan ti, kena kapiat dia tu. Kau tu piu iman itu jadi, api better than us what kau juga. Because they are healthy, I agree. They are healthy. Kure kere bor kaya ben iyan we cerkade le andro wajde. Pero ayuga wajde nge muche waru nge ye ke behti. Magwa merote nge behti. Bukaya la kwere tukulo ko bayen. And in so doing, what you buy a good damn joking. It will continue a third year, this year a third two. But next year it's likely to come. Get Yagaru no good. Onale when you are really young of a young baby, young the baby, few, we walk pure, a because climatical changes are good.
yen wo be we are da bu ko lo bu jo la tin ka yen man joge wo bro deal jo bin to ta lo jo Langko, into the lane, I think I go and be there. You could have sold. Now in the Alpine. You walk going, you know, for your child, man, I will be a Juba. God, why can there? No money, man, pay. Only two dollars for me. Oh, one young, you do not hear. Who really do? I need a time. Wait, you are weird. Not like you. But I want to walk a book of the rider. Drink to you, you can so much. Hey, chukron. Le guer chiwo guer kole. Cái này nghe chứ mà đúng đi để chết đâu có lắm con này chén ấy gang ấy yêu nó chẳng cái chập chết kia này luôn chỉ nó tông một giếng ấy ini kayak cuaca macam meroni merkul. Ini kena baran di dah baju cor, baju ben kuir can kaki jiang akhir tu kayak panco, biran di kayak budaya buir budaya lah bani. Kayak ni mentio, anwa walen, yang kuala baju. Atia ini alin tir. Atia ini alin tir. Amin. Bekul ini alin hotia. Macam tahu. Oke, kau explain itu ni. Siapa gui, mungkin tahu ke itu ni. Kau siapa ben itu ni. Mana panda, mana menyong dengan jak. Rani chol tapisa Aduk Chiengkuach yeni na ci jall tiom non ko ñin jall katum ku jala bay bako jogo taw ten ci way ta taw ku ya an ku ya ben ku tinko buku yang ini kita tahu tu. Orang kenapa kayu kuih, gana yetio, kuda utio belakang, utiom, tor taban, ayen tiudam ku yor ke. Beragum Sandriel itu ya kita berpani aku ben pergum karena di mana kelma bersih deng coba ya ben deng nah cia jor tinggal tutorial ayo lapor nah lihat kan boleh lihat lihat di lekor buku jayu
wan ter aye yu ku jo kwa ra ku jene ka ke jega taw ye no na por an cha ka nge ken ketre ran ti chal ko ti yen ke ki chi wo ba ne ne ku le ram da dum di a chu ku jo to li yu ko coi chứ quê rồi tin cá cái cha cái tin a chim cái bê wo bê dier ba cái đó thì con bên hôi này này chim cái hôi thì nên cá và cái yêu chi wo đang yêu bây giờ là nhàn đen à chỉ là bên quan पानी चोर उतरा दिया ये ना तो तीन न्याडे यार तो तीन बच्चा तो तीन चौक में ये मुझे आता उन्हें दिखें न्याडे का चेलो ना बहन को दो तो मैं फ्रूट बुक तो काम मेरे चिन्ह मामूरी अडेन चिल्लाती it's okay lo na chi nya de nga chi loy wan ale nya de are ko la chong yum ni lon chi loy yene ke zikra to la arab zikra mumtaz yin ki kana ta tin woni wan we go ranga tan a chi to la ki chi to we na mà nó long bị gì quên bay nó chặt địa bay thì nó trơn anh lập số dung anh lên nhà đến quen rồi anh thình ra đi nhà đến bị liếm nhìn bị áp trong một cái đai ở trong cổ phát cái đàn cũng đôi cái này được phiếu rồi cái tiêu ở trên cái bãi tàn vô nghe anh chỉ đi bán là tin với chả cái lấy Nirin ka wun ko wa ko jom di la ji en na ke ko te dwale nin chukule jare de yen ke me do ni nyande nga to ke bijale ade du pan Australia so ga yen ke na pet bu bene kole bu ru ben to nge ade nyande ni ne ale bi cha to bu te ben du chien belo de to mit ke tin bela yo kan ko ti chirere re de kayene man tioge a chin ga ju yu ke luel ka yu ke luel to wo chiben e bible ni ke ta wo pio de re che ka yu ke luel wo ke ni riya kayene man tio bible bu yen kursa wo lewe ale nyale je chukule wo ko nje wo yen ko la nan ma ko je ban tôi phun đi như chiếu như lập chỗ như bây giờ nó coi lên nhau này riêng cha nó cho cái điện làm bút riêng anh nó nhau này gam nó chơi đan nhiều cái điện chúng mình chú quay pin chúng mình nghĩ quay yên cái lối quay cút cái yếu đỡ rằng mà đúng đi thì nhân dân phải thuê ngoan chứ lọ quá đầu tiên đã về để rồi đây này cái niềm cái bên đang ở chỗ cái yếu cool chỉ vô bơi rằng nó vô vô bên phố vô là vô nhà lấy cho chỉ cái yên vô giờ lấy dễ lên nhân ở vô đến kia ta bây giờ lấy cho nó nhà này cái chuyện vô coi như chuyện trong cái nó vô cái nhau dia tu anh nhà này chú anh nhà này đâu có rang nên mình cứ lần chơi lên như là bữa đến kia ta vô kiến po vô kiến đẹp vô kiến rang cái lọ tụi mấy đàn lên thì cái này nhà ruộng rồi cái này nhà ruộng yên cái này nhà rèn ruộng nay chỉ nhà lấy vô coi nhà bữa đến kia ta cái này riết chơi cái chỉ bữa Bible
Bible we want in kia da to bung da Romai. Bung da Romai chapter 3 bung 1. Yeah. Pana bagol chuk daro. Nimbu ko chuk bung 1. Ba quên ai chuk kero. Ga we want in kia ere dani. Alo ele ten. Akira antung the work of P, the good day. Akira antung the work of the good day. Now you go P, go away P in the bandit. Yogoto, go away to the bandit. Yen I yogo P, and I yogoto. Okay. Go away Yaka bandit. Yakene, and I got to Kerso. Go P, where P, the Yaya, bandit the coin. Kita koi pit ring ke bandi kan jam wil ke wa jam ke choi pir wa jam ke choi to yen ga jam Bible man chi woi ping di Bible chi lue a chi ran tung no wok to no pin no me ne ye pi no gob de cái chuyện này là yen cho pi wa chi ran tung no wok ye to no pin no me ne cái chuyện này là yen kia cho tôi, thế nên cái lối là Bible là cái phí đó nó pin nồng, cái quả bay nó pin nồng, thế này là nó làm chỉ bay nó pin nồng của cái phí, cái chuyện của cái bán chén bán nó pin nồng, miếng ngũ bia nó pin, cái bia nó pin nồng, thế này là gì nó ta bia nó pin, na bia nó pin nồng, cái kiếm của giờ, yên phi đúng không, yên phi được nhá, na bán nó bây giờ nó pin nồng, yên bây giờ quê này ali, anh chỉ ra này jalur pin namu đấy, cái chuyện này ali cái chuyện gì, vậy thôi nó pin namu, cái bên nó pin namu anh này ali cái tuk tuk, vậy bên yên ra, ini dia tu pin namu, ini ali cái gì, chán này ali ini cái bì, bên nó pin namu, à chỉ bên pin namu, cái bên pin namu, cái ini thôi nó pin namu,แต่chỉ cái ini, anhแต่chỉ này ali cái gì ra, bênแต่คิดตรงว่าก็มาเรียกว่าก็เป็นมันแต่ที่ไปยืนว่าอยู่ว่าก็ปีแล้วปีนึงมันก็จบมาดุ้งดีแล้วนั่งแต่แค่แค่ที่ก็ยืนเนี่ยเช่นก็เป็นปีนึงเช่นก็ปีก็การเช่นก็ว่าวันที่ที่นี่อะไรก็ยืนเนี่ยก็จบกันแล้วก็ว่าไปเลยปีว่าไปเลยจัดปีนึงแต่คนแค่ที่ก็ยืนว่าแล้วที่นายก็ปีแล้วปีนึงเรียกว่างี้มันอาจจะเนี่ยอะไรยืนก็ปีว่าเนี่ยปีนี่อะไรเจนก็ฟีดาเจนก็ฟีดานี่ฟีนนี่มันชีบุ้งเดียร์ก็เดบิดดิดเสตรงนั้นเพื่อนก็เลยชุบเตี้ยเช่นอาจารย์ฟีดาร้านนี่ฟีนมันเป็นยินเป็นฟีนมีร้านยาลาฟีบินฟีน่ะจับเป็นฟีนมีร้านก็ฟีดูวันนี้อะไรยาลาฟีนอันนั้นก็จุยยังไงดูฟีนมีร้านก็จุยยังก็ตกทิ้งnghe đến cái gì nên pin nồng, cũng cả cái em nhà lấy cái gì quỷ, anh ơi, na chấp nhận pin nồng của chấp phi, của chấp cái đó chấp run cái thứ đó của chấp cái đi, với lại in át bớt, cái phi đuôi new, Iran pin nồng, phi đuôi new, thì chỉ cái run cái thứ đó với lại run cái thứ bớt với lại run cái thứ đó cái phi đuôi bớt new, in chế bớt năng riêng là thọc cái này gì, lekin nhà lấy cái thọc cái này gì, cái thọc cái này gì. Yang ngai pidu, yang ngai cibai. Kalau kor Bible, na yo ko piru nyala ika kor chan bu na ma nyala. Anala jala pinom, kibi jala chan. Akin ko edang bin te ga ko edang nyala. Yang ngai bin jala. A chong nyala che gam, pinom mate na. Kiyem bedil yo wana yena kula tondu. Achani bedil yo wana nyala. Icha ina lele yana kibi yo wana nyala. Wala na ko nyala. Kalau mereka orang kian bangga pi, kalau pi itu pinjam, pi di pay, macam pi ini ada, kenal aja kalau kucing, yang ini mana ada kemana ada jadi wadiil yo, tahu orangnya punya, dia ini ada pi, kena, ayam siap, na pi itu pinjam, gua bala kan gua, mana nyali, bukan nama tu nyali, bukan pi itu ni mana ada kemana, yang kau baca pi, nyali, jadi kayu kau ni kayu keloi. Nalu elku, aku kul puan kini ale ko ko ni man kayu, gade wo ji gade wo ko lwel.
ka chin ya le ko wo ko de ka lu ke wo de we ngi mana de ke nya le je ka ko nyin ye ke ni da chin ta tin pin no meten ye ngi mana de ke nya le pa bida du ngi mana de ke nya le na be ko to wo be dil to nya le wo dil to wo je nya le gam wo dil to wo du ge na lu ko to wo du ge wo be nang lo ke yo ko long ke yo wo nya le gam ke bida no pin no meten bu ba la pi pa nya ko wo na la ka wo nya le na no wa la ka wo nya le pin no meten ke pi ro kul chien yen bin pin wa no bala yo ke pet ti mane ne le ko ja nang pi ra ta le pin no meten ato pa nya yen ga yo ko gam yen ga yo nya le bu nang pi ra ta na bu nang pi ra ta ke ka kor bu ka lo ni pin no meten ka am na nya le ko ken kon bu ja wa che bu jo bala bu bala na ka am nya le ko ti la pa nya ro o ke ne ga ti ne bi wo ni che de ku chi wo ben wo rai ma da ni mana yo ko pi yo ko nya le gam yo ko pi pin no meten ko be ya pi ko re nya le bu ya pi ni ko mana de nya le je na cho je pi pi o ke ne ga bi wo ni che de man tai yen ga bu ko lo yo ko pi da ya to nya le rin ko un ko wa ga jam ni la je wo be ja long le ki dam man long ki jam de chen so ko yo bu long ta ne wa nya le après abuna chocolate yene ke ya chi ti nom ku yene ke ka chao ni ke ba ta bi lu yen bible wo do ka ju ko pyo ji ka ju je re yen apet du wo ni ko na chi ti yen ku ju be la jam ke ba kon le tene e liwa me amira chi jal ke ning ka ko kuma ches ke ne ka la pa ni chol Tanzania abu ben le kin to an chi ben ni chol corona ke ne a chi la yo ka to ke ne yen Iran e cha to wo nin ke tier ku wan ki de wal ka yen ke ne pe do ma de long ba de na kar yen man tio ke wo bu jo lo e jami kana pe na chi kwa chi ke ben di chi de ne ka pe bra na yen ni gi ga to ke tin le bulwele tung ke ko le bulwel ku jo bra ra tong ye den kene nyande kayene men tioga walan manyong ding honorable kay datu je ni kanisa ko di jibuer assalamu alaikum yen we panda yom seide ko yani lele yom seid akar ke cho yu de rang nó chi yang ko le charo rang a dung dit de jo po ko wo chi jo lo ko ju ti je nyale be ler te pieta wan je len nyen ko ga pio da pagare de wan le ne be ko tung ke to ko ja pio to fa awane biye ka ruai ga dia ror ga nyira dung dit kwa de ben tung to ga dia mata ke ta chi ga chen ban mat ku tiag ran ku loy ka jwe ga loy ran chi la me ai lon di loy re de kana mun de me ra manyok Liu Johnson Aduk chúa yến ở Bình kia na đung đi tao thì là đây đây lon đi đây so in Johnson mà đung mà đây cho con lek lại đi bài chia bài mà bài kén bè thùng cái mà cá bự John vua đung đi bu giọt được quốc kinh này ở bu khu đó mà zaman John đang giọt bài đây giọt đi đang cái mà biu dùng cái mà biu của giọt có mà lấy lakini tena achaga tigiti je guyeren so in nyandeng
in chu le jare de dil chiro dil e chagre ji twa ni je yi lo pa ni ku nyog gitem ku machi wele lo yadi lakini chi nyen ban ya ni ro ban dil inu ko du pyo dare de na lo tuk mia ke ni to tu ga dia abaga la nyodo video ati akerte jalo ji man chi le jene jo chue ja ku taw cái toy de no ching de dang ke so fo bu lo ya rang ma na ching per ga rang ga ma biu ku ne ke ko na ji ran di dun chi lo ya cha na tu wan chỉ long đi lôi tia lệ vậy đấy tiền chút cùm cái là banh rồi cùm cái tồn tại cái trà riết đi đấy với nào quên tồn tại cái trà riết tiền đấy nó nghe và cái này là lệ bù ra đi đã bù rồi chú rồi biết sáng đại chú lôi biết thì đại chú quý là biết so chừng đằng bù thì chú cái bù lấy nhà tiền à lệ đi và lại cho bạn lấy như tỷ thôi được bây giờ nó bỏ là trắng đi chỉ mình ta chắc có đủ phiếu tại đây in bu lấy gì đang bớt chán chắc coi mua phiếu để tao mà qua và cái này cái có nhưng mà nhon đừng là nếu mà nhon cái gì đó mình cái chắc cái bên nhà là mà na chắc coi chừng tiền nào thì mình nhon để vậy mình nhon cái đàn đi đâu cũng mà tao mình tè rồi buru cái đế qua na cái thôi nó mà nhong đi và cái này là đi na to abo diar cái đang bor do kayo qua taro mare de ego yen kana dia de voi pio la nyare na ku ran fagat cái de go re de ba ching du lui các bạn ấy to quan cha mẹ là cái này là lấy trong cách thì ching te na cái chỉ lo kimi cái đối bàn là luôn là cà phê tổ chuyên đi qua là thịt một quay tay đi ngủ vào giòn vậy cái anh mà nhỏ đang tuổi cái chán kia cho nó đuôi được phiếu chén cái dừa ta mình chỉ ta mình rồi in chúc lễ cho người quan tại cái lễ mình tiêu cái wallet mà tin qua cái này cái này lên thì honorable Zamili Munyandi Ajakguong Shabab với mà kêu cái riêng cái này cái mà đi ngay trên cái đi vào luôn because mình có liền cũng mình đi hiện cho đang cái khu này vô tiêu vô cái gì cái cho coi rồi cái nó chơi yên chặt tiệm bên hết vào lấy mít liu chăm nhà rồi đây cái chính nhà đen lôi nó cái mít liu cái chỉ bây giờ là thiên su rồi thiên su rồi còn là ran bên nhá các bạn đây thì cái chỉ đã đi cái lôi vô Iran chứ lộ Iran tàu ai vô phiền lấy Ajakguong ben yo ke sultan ukaya sultan panda koy ke ci piyoy ren ci piyoy akay jal panda dum ci adum dit dan jala khol ko jokur wali ka ci ndang bugu be ton bugu be wel ma da ki kana wadien bi yen ma da ya nen choy ma da ana na run tek ter gudi kan honorable ya uti chini yani sakbalutin bana manyok abi chenga kwa kidye uka belo nyi ka dum di lakini achi riya ga penyi ben achi ka ben pa ge ule kiri riya le loy awo ki man wo ngoro te karet baye tin kirkai pa ni nyir wete ya to bữa coi chúc người là chân cái gì bà cái luôn because chiang randi, uchi lewa
we beli so kiti ni le balwat ban nasibat betana ala rasum wani manyok maduk e chukur kabir maduk ke chi law ku ku taw angai yong cha loi fa na wanti ne cha ya ku le ban mia abia chin chuet bai ten na che yin aya yok da ken ke chirtin da ken de yana chok da ko koi thau te ne pan manyok ayo ku go pa da wo tie na chang cho mai ke bo be na be la kim tio to bai ten so yin yan de wo ju po mi ka kor special a chok ya zaman le ka jal ana chi tio ku yin che ben dai ko e ke ye choi tong or pin ya ken akela ni ni yin ka tin ka wer wer lakin ko ja bu fikra pia cha ben ba man china yiu ka chi jo thok che man da ne e ko yen hop inu pa ne ku le a ko che dia wala ka ke ngwan ka bu ngot ka ben yu ba den ko bi jo da pratial ba ite ba ke ne amia dan ti ore to ba na tiu e nyan ti na wen yan liu ni cha mere ba na mere e be je na la te mu tu lakini na mere re pio mere ko chat na ke ni cho chat ka che ti le bu ta lo nge chan ben pia lu bo bo ben yo ngo do ko ni ba an bu ko je ten ni ri na un ko ku jong di la je dia na boga nang bin ke tere ri jon pane je bin dia ba ben ga yo on nyum pane chola ngang kana mini bi wo gon gena nang ge chola nem adi tere ri pane je so ku pan chuo jo ben tino nem che ben liu ke na ye ruai chit ke liu na chu ko be yo chiman daman chi daman ke be pya tere ri so nem ko ru bu ta nyin ya ri nun ka cha ka pinga ya me re ye lo mere ne mere de so ala ide amere men tio ke wo bu be ping tong general ban ma du mama tawit ko di ka kuma iban dan jo arwai de anje gomnang malaria kare typhoid kan to wume cái card vào luôn là chuyện cái đi vào luôn cái nhà điện nó card vào ton rồi nhà điện quá lần chỗ là thêm cái bé cái bị hoa là bị ăn ít cái nhà điện mình tô mang đến nhà cứ đi đón vừa uống lọ tom chín của một uống là cả uống nó đi chơi gió nữa còn thôi của bố của giờ nhân bán giá gì nó chỉ cái thằng tổ hoa nó quỳ ở trên ông giá liệp kalas có mu như cái và yên ở trên cái chơi đít và cái đục yên nhá cái đít ở chỗ đây đít ở trên đít pan adu cái đồ ở bên pan mà nhau đừng yak đừng ngắt thằng rồi mama tiếp ở chơi mama này tháo đá mà pan chiên cái nhà nó má lên cái tweet thì có ngon. Number 2, and be an herdad. And my wife young did. I want you to do that. Then I channel my mother today. When you're in Malin, when an air. But could you Louis man? I got to den. But could Louis man and on your tongue and Louis. Whoa, Panamadella. Wa Atia, a little Jack, anything to him. Who buy an Aguang and Yanatio. Ku bo nyana changa nyanga nyana ngai ku jo nyana noer ban nyana noer chiman chen mandene to ke jola di pane nyen bala jan blog tiak ajana gwang ne nyalo aga ping to Australia tingo pio mun nyana changa nyanga ne malin ma de kwa chikangi bi ne ngaga ne man pe ku ko cheng
ato today acha kor balo yin ya ding ke pin nang mi ka du barau mi ka cha barau do musulia beta del osra mama tang gina mana kiaran aki baran kuna lek le yin jari al pin no zaman nyai ne ali kulong ngai to gana pana du ko pan atak mana we chi to a chi ba we chi ba lo kyang we chi ba lo kyang so it is good ban nhớ đôi dia nhớ more bù chút vào tao cũng như là cái cuốn ai $1 ăn thôi khá là percentage đến đi bên ai dân kể phải là there ajan bắt đầu cái gì nó một số gì làm bể là pan mà nhau đường ya kịch gì nhàn đường phải cái này pan cái này bé cái cha đấy thì nó còn một cái gì khác của cha đó long của trẻ long thì cũng đôi là pan cái nào biết pan mà nhau đường ya cái này pan đi đòn thâu bột pan nó nén tiệt cái mà lên là đang chẳng phải ô cái thâu với thằng tiệt thằng nào bu gia đình của anh đôi anh tiệt cái ô là bên sukuli bet nhớ luôn này à chú ấy nhớ cho mình với thâu vẫn chỉ được còn nhận với nhà chỉ được còn nữa mình đó là tiền siêu quên cái này chỉ được quên cái lấy cái này chỉ được nhau cái quên ये कोई वान चेटी जे के का चेटी जे मन को कोई वान चेटी आ cha कोई पे but still yak yang manyok yang de manyok lakin anan dhyan ma thaw ane rane yo kan ton padare para din tin akang ne go choli chut ko kang na ma ka ton na alo ban bi yak o ban bi ju won e pande yên nhá và quên ở trên cái gì vào lên em ăn giặc cái này biết là cái biến nhà đun trắng anh múc vậy nó đang được nhiều chứ không còn nãy nhà cái nó bay nghe là quật cái chứ đang nhiều những thầu rai đấy à với trong chỗ lý chụp số nào thấm ăn giặc được chưa cái nhịp khen thôi ấy nè một cái gặp phải chán ráng để nhiều cái lấy ra cái đèn quay à chứ anh khi nhà đừng nghĩ múc yên bia dòng của luôn là ya dùng cái khoai tây cái của những cái gì là nó à cha đúng chẳng phải là chỉ cái múc phải chỉ là pin cái nó một cái số nãy này cái phô duy cái chứ cái lúa à cái mung chen nó múc quên nó thì bị bà lúa mà thăng đi nó cố chiên the same quên chứ nó phải là lúc chừng thế nào quên phải là lúc chừng thế nào quên cái chàng bị chết ăn cố tiệt thì ấy chứ mấy ở bên nào phiên đàn đừng cái lười là bây giờ phiên ở cái gì bởi vì nhít cái về lấy tiếng nói đây về lấy tiếng vấn đề à bị cái gặp phiên Quran đừng cái lười à biết nói thì thôi anh thế còn nào khác có bài phép có phải chẳng bài phát với cha lê riêng cái vốn vào dòng gì giảm đấy còn có cái chuyện đó cái này cái đi với đúng chúa chuyện đó mình cho bớt này cô là hiện mình thiếu cái cô bị bẹp in trong phạt quạt trong đi phạt quạt anh là cũng tuổi nào đi cho nó ra đi cái này trả lại cho ấy là đúng đúng nhiều quá cho quậy quay phản thôi quay phản gió biết là đúng tôi chiến tôi chết trước có chín quỳ chứ cái trước nó chiến cái ấy ta chỉ là phải trông cái gì là nên trông cái đây cái nơi chẳng này chứ tôi nghĩ tôi phán này cái điều quan đến chỉ biết tập trung thì coi cái gì chỉ mình chỉ là tiền mà được còn bên ngoài chỉ là cá trung như vậy là chẳng cá trung
là bên thấu thì cái gì cả toàn chỉ cái đó có nó chế bị đã để về phán ra thì chính là sao cái tổ cái này là thành thấu kín để chiến gì bây giờ đấy thì là cũng bên này mình cái hiện toàn mà nó toàn đấy này cái là đua để cái về điều yếu quá chưa về điều quá cái chiến này là có chỉ thấu nó chỉ có chuyện với ai luôn nhà này này lòng nhà này chơi nhà nó chỗ bèo quanh cái nó quanh nhé đường đi giờ nó muốn đi cái chữ đây thực như nói là nhà nó chỗ bèo quanh mấy đàn thường cái đường cao thường cái đường với cái chơi vô cái đầu có phải là cho phép bố bèo đú vậy quay trên nó chia phản là cái nó phản lại trên nó phản hoàn toàn cái nó thấu hoàn nó phản em phản em bố phản là cái mình chơi đường rồi có quoi anh mà bây giờ anh cho mà nhau cái mình mà cho mà nhau đến các bạn in những khi lo mà nhang mình cái chuyện cái này ở đây là này phản nên nó rồi của long đã có với phản mà nhau cả khen của lôi có bao nhiêu là dọc ya chọc của già của già mà nhà thì bây giờ bé lá cái biến apa biar nyok ke konkret gula kena pan manyo deng yak goinde akor banga block ba wo dia ago yin ku gan ko chok ku yar la dum bu goi kon loy goble bo god loy tin goin kene na ka ba to na pat ku le yin la ke ni bin nga ga bi ka ke nai tala ra di block am be loy ke theu ke nai ke for ke theu ke ra sa ba de dia thana inga un wa jong ni ye ai ke ka ko re jam ka ke chan elo twing ku na ela twing ke jem ro tin ke akiti ke chukuro le je re general emen tio no no re chiben ke ko woto jam ku jam ra chan so in no no rin bu ku pa jaw no no le ba ko weto ben le ba ana ma mun de ba dry here go to Wallen ku general ku ro Bengi di dalam wheel wheel ki aji madu ada dalam wheel. Adung cengpai mendiam mobil yen. Anak ran kiri ni yen ada itu. Ban kiri ni mana? Chừng như cái gọi đẹp đi, chàn bát đen cứ kia lối, để bà hết vào ăn kiệt, ăn chơi luôn là Aduk, Aduk chú wow, béo bên bè đi mà, các bạn luyện, những cái chú lo Aduk, ở trên cái chú loạt kia, cái gốp đấy này chú lo, cái cả bạn luyện in nhàn đi, in cái đi được mà nhọc. Wilti wa to pinya nyai ke yino ku dom bai ki anu we de luen manyo ka ya ke tinga je pio ni di de chin go ban nei ka ran adung di de to ke ban a chin an nei ka ran ki yen ba lui lo du ka pia da re đi đã cả cha lôm ấy, đi được cái này bé lối mà, abang ngồi cái nhiều thì, anh cũng còn ngồi cái đó, nào thôi đi nó bàn, cái chi bên lối cái bàn này nhiều sai chỉ có cái là, bắp tiên ngập chết tất cả, chừng, ai đọp, chừng ai đọp, ba đai khi nghe lối, thì điên chieng thì ô cái mình ô cái phà nào qua bung yak yên cái đi đi ô cái đấy phản trong cái tiền ô cái đấy phà gò mày nhỏ cái chân loan ngà bị yak bè lôi rian và cái cứ trâu yên nhà đi đồng bài mát của mình này
bana madu ba na bula twin a kiriya ga ya ba bungo to ba dinga manyo go ga chamar atien ya linki nyan dingin ke tit minuan ka cha mira ji chalon kanita yen ding jo mir atit ke wan chi nyan ding chen ben ina chi long ina ka chen ka la so ke na to ya emen tioge ka wo go be ping tong long diar so men tioge go honorable Mary buku jol wa to ala pio yu maret wela chi udala ka lue ku jo pa na ke jo ya ru ke nyir ma to nyan ti yo un chot ku ko chi jam ka dia ko loi ko le I will la twen cheng piet ko loi ku war ni war chi lo aka will ka dur pio so will la twen ka cheng piet hin nyan ding cái cả cha cái pin cái chú chạy chiu lên của cái luyện cuốn chúa là chỉ giảm mà đấy cái chơi đi của chị này là gì nè bây giờ ăn ngoan và na đục số pan mà nhau đây yak chia pan năng thua áo pan yang cái bên pan nhà đen bên này chín thua trâu quê thì ăn trâu nhưng mà trâu cái quê cái đó là thiếp của chị là quê trâu nó mà mất đun rồi, cái vấn đề này để vấn đề về yak, xoay yak hồi qua để chia bàn ăn thua, cái trâu ấy chẳng nghe nó bao cái gió liền nhá, chứ mà qua chi, đúng đi Chiengkuach tapi bisa đi, trên này lôi cái nhiều vấn đề bên, cái nhiều chuyện nữa bên, nó lộn chỉ lôi, số lộn cái này, cái này cái này chỉ là anh đi dàn, cái qua đi mà lôi uốn, cái bể về đọc đóng thôi, số ít nhà đen đóng cuối chân, bây cái chân nhá. Ya ko mar mama dun ke ra chela tiak ci man ñi wutel ben sa ca dung dit ku ci ñen jall ku ci ra chel ku ci dung ka wa bur wa dia ko we mit da no ke wari ni wala ka yelo kara mama ke ne bloy di ab we ñu square ne ke yarani wala ko na to da no kri wani ko chon wala ko kara ke ne bloy di ka we cha ta to ko ro cha ci man cien de chieng te no wut jol yen cái tan để cần na chắc đen nhang tiap cái chin kia in wan cái chắc cái lối bài nữa ai cà piệt ai uo cái chuồn miền cụ kia trò chin kia nó cái đuôi à thì và mua ban nang à thì so cái uo udala đã bảo nó làm jam thì nó tiếng à ton ai nyar wan cái gì rồi nyar wan trục yen trục đun yen à ton cụ kia chỉ đúng phải yuel yen à gỉ so wai to ko wacha ko to ko wai nyar wen wadia udala ben mi pio no ka chakaloy yin gun chul atie biya to ko no we kunarur ka nyir ka dia ci ko ka ni yin atie de na beto ka ke te no ngi ni nyandeng ni ci lwel wona yin jan nyare ja bi ngor ried yimlo na atie ku dor win bu bela mat wen ka ti wan cha ka wan ti win bu ko kwon aba ka wan na tie ku dor abin ali ka be lo ko abudi kul bi we be mat ne ka pet ku che karaj so ga nan tie da rit ni ali ja beto ko ro da ti ne dit ke dia na kar ba loy so we pan walan manyo ma tie ka ka ba ka ya ti emen tioge ke wong wot ko wala ting walan manyo eran di da rit wangi ko juj ku nyin tin ni ne kul gana non ko ngi ti chieng dala kene ti chieng ti ato kayen piet bran wetong de bena lwet chan pinyeru na ci ben gene mi jam men ni dom yene tene mi da de ti biala oy so yene men tiok hoping to mama chul de ngako là cái green cái bánh đi không vậy yên với bạn đã trên kia luyện vô ra quê tổ
yếm bu cái tim cái chung bộ khâu cắt tè bé cái lúa là bu có giam phiêu ấy chỉ cái niệm gì lại cái trời chủ gì chứ mà nó ở trên cái lúa ở trên cái lúa ví dụ có ngồi ý nhỉ cái gì quê cái màn đàn rin cái bánh đi ở trên cái gạch bảo quý ấy ở nhà đến chứ tón phiêu van đến cái ngà về phiêu rin nãy đây mà tôi uống này phiền cái chế ly cà phê chỉ nào vậy cô lôi cái bàn mà nhau cái trâu cả ý nhà đến ấy ngà bà toàn ý trực cô cái gạch được phí năm bà nghĩ ở trên cái gạch bà luyện Aduk atia coi hoàn nó tiếp cân nó cả ngày đấy bên chị chút thua là vô gục run man run pe cái ai chơi cái mít hoàn thì ở bây man đen mà quạt cái chăm cái ôi chú bên ôi chú vậy làm cắt pe away lo que lo wa de rio de to ai chơi rio de to wo ka chỉ là gam cắt pe ada hijau dari kuri ceboloma goiden lihat bagaimana ayen maka wepil dong beda te ngumbi wewe kira narin gamana pinno ekerin kwa kagawan uke ku pinno awe apia tuker anje pegeten rin ga bandi dala no ngi nyire de nyir ko ay jam de so ka yen cha bien nyira ka kin chan kena ba yen waj ja daw waj ja daw ba ana nyana ma jin na kai ara ki ga ta tawan tin anh đừng có cái đi từ cá chén anh đúc cái nhà anh bán đi cái tiếng là quên cài ai cả cái cần gì cái ai đó cái anh lên em nhìn cái mà nhon cái đen cái giác cái cả bố quên cho chào về phun chứ cái bây giờ pin liếm nó coi anh liu nhìn cái máy nhóc ai là tem nhà tiền của con đuốc cái ai cái làm mát dung nó vẫn kia nó đến ai thì chơi à cái này pan ngồi đó pan cái chú thiệt bình tiếng cái cho lá trong nó đèn của bao nhà nó trồng phát mà nó cái nhìn cái chú bình amen nhà nó chơi amen cái nhà đen chỉ cái chỗ bình con đuốc có uống đến anh đi ye pan ngồi đó pan mà nhau đến này á nít cái mà nhau cái đến này yang mát cái chín huống này yang na lên cả huống này gầy huống này mà chốt cả là pan ở trong đó người pan bé pan cổ pan thì đâu yên nhà đến quê cả bên trong này riêng coi chú con đi cái phải dành America chứ phải dành ra nên mình cái quên mu nãy thì cái là mình cái cháu huyết tiếng em mình huyết đi cái cho phải nhiều đâu hôm nào chỉ mình quên huyết ở đúng cái trường phải chỉ mình cái nghe mu ở nhà nó bệnh áp thì bệnh bây nhà nó bệnh chứ mình cái nghe mu đấy các bạn kia là mình cái áo huyết kia cái chi mình cái ra nó thình cái này chi mình cái chuyện mặtคุณเอาคุณมีคุณมูก็ยินเอาเบิ้ลโตช้าดิอะดุเบิ้ลควายโตมันเชื่อแล้วก็นั่งร่างดีเด้อว่าเชื่อนี่ก็เลย
nhà đến bài kia với làm mày là chi ai cả đây chuẩn chi đó mà chi chuẩn ấy cú cả với bài đó cái cả bí quan chụp à bác cái ăn với là chụp cú mua đun kia cái nhà này giá chi bilit đã trả đúng là cả tháng này với abu lo jam abu jam in nhà đến mà quan mà cái chả lôi hết nữa cái rì ra đây nhà này giọt kia in chỗ nhà này giọt kia riêng còn chơi cái cỏ còn đi cỏ mà đi in pa này à chắc cái chỗ mình với cái uốn chồn pa nào bác cái gì là bị pa này để đèn gió lo quán cái chắc cái gì cái vậy cái bài của bị pa này đèn quán cái bài như là cái phụ nữ này tụi anh chị phản bên đây cái chân gì phản là đúng đấy chẳng phải tiền cái mít cái nghề mu cái mít cái mu cái lọ cái mít qua chỉ cái chỉ quan cha đi của bạn về luôn đến năm quách ya cả cái chuyện trâu ấy là cái gì hôm nay trâu cái chỉ nó quay lối cái chuyện mít cái mu lọc chứ mít hoàn cái gì ơi ya để riêng coi riêng hoa riêng này we coi đấy thì nó quen thế buku riêng cái we chop cái we trâu nhà bán gì we riêng bên nhà run chứ cái gì bự run cái gì bự chuột nhà bán nó bây giờ lấy đi béo biết cái đang đã cái lông vang nó nhà lấy nhà nó đang đã we coi chứ tổ we chỉ coi pit mà nó làm chứ dần nhưng mà chuyện dần yên đã biết rồi quên lấy nhìn cho đàn chỉ là bên nó phàn thua nó có mùng nol bị sao nó nuông nục đàn là bé chiến mu bên đàn chỉ già quốc à bé chiến mu thì nó nhìn của nhiệt của cả một phút chỉ liền đã bàn nhiệt của đã biết rồi nhiệt của cả một phút chỉ liền đã bàn cái gì cái lối cái nhiệt của gan cái à đâu anh chỉ phiêu miệt ở đây thì nó nhiệt của bạn nhau người đây người ya cái của anh chỉ nói thật tục ya cái thế không mình cái tiếng mà nhau cái điện cái mà nhau cái lu anh chỉ điện cho con lui à cái chuyện cái chỉ con lui bây giờ này chỉ có thế giờ này có chỉ cả mà rồi mày ye nhị thô rong đến thô về thì rong đến giòn đến cả cái này ye nè tiếng này đây tiếng này đen áo quên anh lấy chẳng phải cả ai nhàn kia nó mua hoàn lô cái lô phản quay thế anh lấy chẳng phải của cái nhàn kia nó mua bao nhiêu cái gì quên ika kudu kini yana agwar kula kwera da gida wo da aduk yana ga Japan du kwera aduk lu wo ga Japan cha duk du ran chwet aduk a chi ko je chwet aduk a chi ko mu an ko ju jarit ran ka Japan pa na ke ran aduk kuna lo ben ya cái chi coi cor cái nghĩ mà na de cái windu cả cái nữa na ja ba jo ba paro ren windu cái chi nhà ngi na mo indu ai nan chim ba ja mà đi đó ku ba ya chi mat ko ba ya top tuk kuna na da a chi ma wan cái đấy cái máu hoàn nít cái hoàn mà nghe được đun cả cái nghe được đun
nè để đun Amin. nè để đun mốt cái nè để đun cả cái Amin. Mat ku wa ke wele ke kor ga chiro da yo. Nyu chu nyu je kul kene we pande we lan ke. E gi ber yele ri bu ko chiri ko ge tandan to wo bu be nyu ji kul tuk de le e runa ye ke jot. Kayena pet bu tem burut pal pinyamat bu be pinga mane ton ko da mana ler machai ko ba Karin ko bandit. Ajin ke dir buku ya luin. Chan wo chi pion miet. Pe wo pion miet. Pe ben nyande. Wan wo ka chi pion ta pak. Wan jene luin la ka gom nong corona. Nyande ka chi bu ben. So a chi ne ale ya chi ben loy. Ya le jene ka ke gwir. Chan ke aranda ja le pinnam. Chu ku pio de dia wa chan bu wo ko wel bandi. Ena en ka kwa gwir. Mà với cha nhàn đề ngày chi với tuần. Cha nó đúng cái. Còn tia cái đèn. Tia nào chả cả. Nhồi pan đi. Cái mìu cái tia cả. Cái bì wow. So now one. Đúng cái chi. Ở chi pin rau qua quét pin của cho bên mặt. Qua là cho bên đó. Có một thằng điếc của bạn này chẳng phải. Nhàn đề ngay chi bữa tuần. Chàn nhàn đề ngoan ta đấy đi. Ok trâu trâu. Càng nghe quá thì anh quạt chèn tin ngay cùng. Ở chẳng bàn đi, ở biết. Cô cái chẳng bàn này đen, ở biết. So cái này, ai quay nghe nhà đen ở trong. Cái một chả, cái chân mặt, cái nó muốn chụp. Chả muốn cho là giá màn trâu ngã tình à. Anh ai với toàn. Nào anh là toàn. Nó muốn cho là lời chát. Cái là tụ kỳ. Nah, le ben mamuri aka ju ben ku yugen. Godwen mana merawan ikan, wala ambe. Godwe ria ye tiang am ko ke kon le ku ria bila ben lo ko. E ko ben ler la tuke. Ku la di ko no ko swap. Jo aje. Bi ku le ga. Ko la ku loy ngu. Lo ku pan bol ma du. De na ta sin. Lel ko ko na la pe run ku na riet ba wer lo ki ma ben kwai bi ler chu wala ga pit sa ke ru pan bol ma du da ga bu ku yi na ga ta ko ka ma rum yo anga so ko wan ye na lo ya un chon hai wen tung de pan ni chang pa ni jo na liu mà loạn liu anh lê cút trâu cút nọ ran chết hoài cái gì là thình cái bé riêng còn mía đủ cái này riêng nó vô được nó cút theo cái này riêng cút lấy lại rồi uống nhàn gì uống chả lên cút đấy uống chơi dám ăn trâu vô new site cút nong phân đủ wo trâu thì ngã liệp, muốn nhàn thì, nhưng chứ cái mà anh chỉ gật, chả bền lối, cái nào wo, wo coi cái bốn nhàn đi, so cái này, ai ăn phiêu miệt đã đi, coi kia cái, ai chia coi con cái, chia bài cái này, qua na chú nghe mà na đó cái nhàn bàn đi bên đang bài, còn nào ăn trâu uống chôn. Cái nắp pion ngon tè ngon nó quạt đi chứ bàn đi
en ke ki wan ci wo adu ben ta bande ke gari so kaka ayan ga pio ayum ke ana woy ayan ga pio ayum tinga jala tiek ana ke joy ruon ba karwin na ci wala malakan ga manyo ke gar malakan wana adu wan tuan ene tuan wan bi mun jola ben be ju ko awan lele ina duk male in malakan tinga balot enga aduk ala barname de tingne kwa camping enga wo jila na chupu malakan wo jamanya tukui lor wo ba buto kulero be enga no nin kero wo wala na wan kul dia kalwele tinga wandi twala la we go lo yin je tinga wandi ni tinga mi yo lwele en anti ting dia ba kana ting wala na maburu yan ba ben nang ting chi te un nya ni enga wo jo korea yu lu pa ne roi ba dia tinga ai wo ka tia ga cái thế còn bên nó chừng được bên kia bị phá này gì so tiếng ai chứ tiếng ai để cái quỳ mi cái nhà phá này thì à thì cái mà nó tiệt cái gan thì cái mi kawan rin cái bên đi à mà nó nhà đen cứ giờ mi ta mất cả à cha cái tôm phiền đến đấy được áo mặt rồi uống chuột pa này chứ quan cái nào coi cho quýt quýt có được kì pa này cái nó bị quay bên thì giờ quá anh new site là lá quýt vừa lên có cái nghe vậy nó nghĩ ngon nghĩ gì nè nên thì nó pa wo ka ji dun woro wa le ri ko no so kene ya ni ngot ki ji pio mat wo ke mi pa ni ya nga ki ya nan ti bi ja ma ri kwana di kwan ngai kan na luela yang tiga tiga kul katu kalau kita tir kintu wet buka kena ketoni wo ke wen pandika panda kikin woi pani chẳng pani chong aga nanti bijamare run nyanti ato nyanti ato be kedana be matok ka bi entok bam chul jadi tadi, muka ayu baik tu. Kan nanti bija mari, kan pio ayu mari, na cinya di tiak tiak, kan pio ayu mari, kan cija mui, rin ke bandi. Kau nu pe, kan tinggal wan ni jang baca, rin ke bandi. Wel cakek wel, walen manyok. Era ni cing eri di cing dia aja kau lew. Arer kena kau juga jadi. Ayah nak cool ciri cool wonong round. So, walen, jewelry aku ben. Aman je. Acian yang nampi. Agwendi nyojo. Wei chamot wei panda. Wei leba wei la panda. Kabanan leba ya. Ayat tong lara bayan baya garip wei kojit aci ranci curiak cili bagi nani randen, lekin ke coceng
Koi mari ana rani chola bram choria ma gan ana moin tui juri chol paker juri chol nok deni cho pandu ni chol paker ne chadika ale baga dual baga ping koi ga wan ma nyok ale baga luel ukabelo ya patho kabelo ya pane nyan kai erwa ben akwena le koi ko galo ga mi mbom awalaja un chola le bariya na chara mara ko chere wo yana ret ko chere pani cho dimo do me nyani chola mer ye ting de kubi ka ti ke kubi ke ran piada ko chere wo ya wan ke yen jo ya ye na mbere la chama ne ya jon die ne e wa ma nyok e bolis pan bolis wo ye wan o ko ke chenga ma nyok pan tui e ga na bram choriak e ran cho ma ke bo we to numli e ran ni chol kwal garang ngodit ato bor era ni chol dienang deng cái mồi con ngor ôi ngoan coi cái chân mà nhỏ cá hoa cái coi cái rổ bà ni cho bố lê rồi mà là khăn lâu giờ vô mà là khăn các bạn mà nhỏ cá của áo lẽ vô mà là khăn vô cái chân ra ni chol war padiet chân war padiet Chadin lake achetiak kuor musada kim dupiuj pana kim ya na luya goli haraka ran traffic manyong de ya ga chelera ga to bentiu ke to manyong lwat la nya to bentiu so cheng daka ko we ko bor awan war manyong bo le malakal kujabe kui na jadung chang bai ba tia alera duwan ka bek malakal kien do ma nyo ke atek jala ting ai benyi jora duk e ka jen atek ka ting pan war ka dia ka jen atek ka ting atek ke nyan pia to sukuli ku ka re ke ran cho war ka dia ko musada kim ko ran jora gela pet wa tiak go ti kwa la we re ben ke to bo so chang da ka wo ma nya a lo ku chang ja pet wo tia ka tia bi ku ke ben du di tia chi tok go ba wi chin ya li ve cha be nya de ni cho nya de nge ka yen bo ku be re ba tia Ajakguong ko pakera ito kaya chola jacket rong manyang anyo rang de mane juba de wen chere wen en chama jeben karang de ga chinyot kudai luai karang de ga nyot to jeben no mate awen champa ga chen nyan de mutia bi ga ti ken taban nyan de wela ra wel ga nhàn khai về nhàn quán mát cụ treo qua mặt bánh mà đúc chưa chừng ở đây thì nó cả lôi cả quan qua rồi cái abu là nhiều kui của cho cô bên phản đàn đi cho là đập ăn I remember bánh cô là mà twin liền môi en boli thì mà quay logo chokyo go bato banki ra to pani chol ngatinga kwal ma nyang na rus remember me ar go du ko ma kwa ja chebe jor kule ra bula mai kenya kulo di ara bula luka loy ku ya kuma yen pukoi ma kwa be you are lucky
ni chera no go ma chala rani cho ma nyong de ya ga mi go re bera chirin bu bai pan I not believe a chala ba gam ane do ti ki tene akulu kulwane bo ja ko ti tene ja ko ti tene nyan ti ne rani chol jon ma chare ya kim ya ki kene nyan ti ni la che bai bo bo ja le wo ne wale tene ye nyan ti ni chol chol je lo la ja le wa ti rang pe di ti jo chui ta le rani de ko ba le pe no mi tene rang je chui rang di je le u lo ma ga bet a chi ju ko tiam chi u lo no a chi ju ko chen ne zama le ka ra be jo rani cho nga ma den wa to be nyan ti na ku ya ki le ga ku jan a wen je nya de nga yu ku je le an ku chir ka de jang kol ka de ko ku ba ja ti ri ga jo ko la pa ne nyan kai ya la fa mo nyan kai fa ma kerde ma lo ta ba rwan ya ga we te duken rwan ya ga ga to kari ya ga ko lo ha le ta we yu ga nya we yu ga loi we ya ga ko ba ben yam di ne rwan di ji tiam ye ki ban ma du ga to ku je ya rwan ma ke a cho la nyan kai nyan wa le na awar ka be ya ye ne malwan ma juk a chong tit kunong ka ti ga mana le di ta choi mana le cha wan ne the wo yen twa ni chong a tinga a le ra pi ra ke ti man chang pa je ga ti e Rwanda e gan wan ma nyok wo pir a chi nya le a chi nya de ngwe ko nyan chi nya ni chol amer radio re juba cha lewra an pe ya lewa me re juba tin radio sa di da non e ka ya me ke le radio ke ka ya ko ba ga tin za to mana tu e sa be jam e nyan ma nyong de ya sa chin ge mo ku lew ku lo yo ko da re chu ko lo ra ga da wa ra ga ko ge ga wo chu ge ga yi kam kum ni me ke ga ya me ke lo yo we le ai ga kum ko da wa ra ga nong ke chu ko re ga kum ko ra ba bi ke to ga la chok lai cha na me so an wan me to ma nyok ka to ka ga tia ko ka tia wan chi le ba jam ka ge nyen gu ma nyok ka cha kun ya re wo je lu ya pet cha gen ba ta haraka an ga ra na haraka wan malaka an ga cho ki ya je le malaka ki ma ya di den garang ban ku wen ba juong ku pran ngor ko wende ke di adora ro nga ko la to chir ga te awo kena di da re no ra cho ma nyok ya ne do le ba ta ulon pia de yin wo ko ko kol ba ka pia ba ting kra man chen be ne pa ne ma ne a chi a pa ne kwat ko ne to wo ro ti ga chin kwat we ga ra ndu ja la yu ran chen we en ga ra ndu ke an wen wet ka wo mi ga ma nyok a ti ga ma ne ke pia ji bela lo wan malakal go we nga wan ja yu tieng de ja yen wo ra pa diet go kum ko go ya ker malaya kama kata ai kero alifen usita ka lan malakal lifen soba a ti to no aiwa bedo goya yen malaya ki yeni makata ai kero ku malaya pe ari wen pa di ne ki wa jala chupure na re ita jale jare kene de ting lo yen ki boro ki e ke che lo ya kunyan kene atoko wan ma de ngriak nyan wor fadie ki chola buk to ko wa ma de yerwan ko ra re yerwan di re so we chakale nyan de a koi na re ke kene ke kere ma ma du nyal ke yarong ma nyang ngut ko pi nyani jola gure ade ko na tim ting de man de no mo nya diok ku bu yin una gwe pan tu
nôm đa cái mà ruf cái nghịch nôm nó cả nghịch pa ni jun butun nghịch go ti ek dawa diao ku yin ani chol go ale le yin ka ti ake ne taba na ma ka ko da ran go do che ena jere enya na ronga jak de ra jam we pa na no ke ka ko di ko wo ku ka ko di che ngala ma ku ka ko di go li nya ko ku de ti quê mà awan jai bây giờ nó đúng đi qua giờ đúng đi giờ là một cái nhà nào vậy mình chết đèn cái lứa mà về nhà lấy ra bây giờ trước cả bên kia chẳng có ai đưa ra rồi đúng cái ô cái trong em mà thì số các bác cái lối với khói quả bài chỉ cái chấm miệng của cái chỉ cái trò của cái bài gì nó real của cái phần đúng đi ra lui sử dụng askari munazir kwanye ka ke chok abo koy dai koy ping ka bro liu kana kwanye chok kana ja ve ku yi ni nya ni cho nya de ngi cha le ja de kun cho li na re tan ta ban o koy ro o ngi zaman o ngi ke toy te ye tho ke loy sin cha be kwan cho ke ba ja bi yo so ina dung wa ini nya da ban ke ja la ke cái gì mới cho chúng ta về còn chúng ta chém của trận đấu ấy mình có thể để trên cái gì các quan cái ác ý những cái thì cái gán nó có chuyện hai quan số là các bạn cho cái chuyện như quen đủ nó đo nhà đuổi cho nhà đấy muốn quỳ cả cái xa bên nhà đấy cái cho cái mà nó cho lên đi cho quỳ cho sống xe lên nó uống vào daman da ci lo rek kay ne men tiyo ke wo ci dum ko li rek nyande nga bi jal mi ku men de real mi pet bu yen pour ça ne nga tinu ben won wo kay ne man ayen ne nga tinu ci rado wo jama le kini ci ne mikla gamen tiyo ke protocol abu mo nyandeng man wala ba che do yu ku nyandeng ma di re di ye ne pa yi na bi ja me pa do man wala na ko ya na ga ti ga kar ba ga le te gin ba da man ana ci ja ma ret e ko lan ke be du wi kan ke pe ri le ni ke ba dan emotion ke ni so ke ba ka ba tem cái yến bà leo cái phản đã lấy các bạn nhận về ôi chả cái lê chả hết cái chắc là nói mà cái là đúng đi ở cái trái bánh bạn nó lên cái tôi nó mà thực tôi bắt cái chi chắc về lui bây giờ phải chi lui ra đi phải chi lui về cái ghẻ đá này chỉ dùng được bên cái những vật ra là cái cổ rồi ra là cái cái những vật mà cái chi này đấy được rồi thì nó phải hiện diện walk in bed đấy đấy mà for a long time ta chỉ chẳng là làm cái nhà liệt tiếng khắp đó live processเลยcái liều chỉ nhìn cái rồi cái giếng như tì cái đấy cái đàn cái bed thì cái này bên phải ăn với nó là để với bên em là bên ông nịt là bên ông tết với cái bên tiếng của bên mỏ người là cái đó bên là cái đó liều cái nét trong cái này trong cả điều hôm nay tôi ông cả bố cái đàn chỉ tôi có chân đằng áp cho nó tiệt bình là mấy bà điệt tiền cái là như thế này cái này chắc là của anh cái chân đằng ấy bền mà anh ít nhà happy tiền khoan ngồi đó cái đấm cái bè để cho mình cho cái bà báo anh tới bên walk in cái đằng để kiến bây giờ walk in talk để kiến bây giờ because over thôi là đúng rồi vậy nếu mà toàn em ngồi gì chỉ có cái này tiệt cái lối chỉ có bên lối bên này trên bên nhà là cái mình chua nó có chỉ bên là chưa cái mà qua này
Jadi wajib, kaca benting dia ngabare kalian repa ande. Ena jandan một ca đông cái gì mà nói. Wo wajib piot de dia ware te chuku to ka jame re te. Me te ngale je nge yin ke de me re mari la re. Ana ka loy real ka loy. Ana taru ana de ken yal mama de chen bebe. Anti akina ke ben ke be chin mana. Ka chen ke. Madukin chale jarit. Nane tiya kina meru ken po. Injire kan wo. Berit kire ni manya. Injire tuan ne da. An ken chin ki chai wo jire pan du. Qua chai ram coi re thuk ka coi kren mana re tai dai ram chaga bran te ka kan ven ngai ngui na tiong ni. Bad wo ken wo to re. Ini tiya ka meru jire tanana mera tiya kon. Kuya zaman tin ko na karang manyang. Nang kin harang non kin ka jila Dubai anta between badana to in charge madu ka jika jari ra je ke lo aku de man jen ngot ke mama ta be kana le je tong ko chi betul ya im ngot ke mu sen tai tan ana ke ben te ku mi adu im ngot ki tong a cha ka man ne le yin nyan de ngi ma sulia sia je kai nya bat masulia ai masulia ra weti cái yên cái là nên ba có quán chiếu cái đèn mà chặt cái chiếc đèn lôi chỉ làm chế lôi cái mệt đèn ở trên đó cùi chắc chắn mình đi cái trên bẹt thiê cái đi chỉ đói thiê bà đã chứ một số lia là bà na trong đèn bên hai cái nó quấy mệt xuống cái cả ba cái đèn ở đây ba cái đèn anh bắt đầu ở trên bà là tiền bà điêu đấy là điêu cái này trong đó là này cái tiền một quý nó mua bát rồi đi à rồi tiền cái là bát nabi itu detik kadang kan nyual itu na upal bawa, tapi nak korban bawa piring. Dia kedeng macam apa? Kedeng bawa minta nak jangan rep. Kia deng macam wen, dia nak bayar pik, dia nak pakai bayar pik. Jaga deng, jaga kuat. Deng aja dulu ya rit. Deng ada jenang mit kedeng awarinya deng banyak nak cakap rit bela war kita kur. Tapi kita deng gua bicara dia ke masulia dah. Cim kita loy, ciar kuat. Chú quen quên cô giờ là Australia, quan chú là Australia, cô chỉ là quên như hai chú là tiang ngay chứ là bạn, quan chứ là Australia là bạn đi, tôi ăn kiến bè cùi, là bạn luyện, trên mẹ cha ta sẽ có lịch như bạn nào chẳng ràng, anh cha nằm lầu là cái gì, cô cái chỉ điện cái gì luyện, kiến vậy cha bè đi cái này chuyện đó, bạn America cái cha bị ngay đình cái nó cái cho là America. Lakini lon tulba kwa wan we tubi tene yana ke ko loy de achira an che kwa le we ga lui tene e le la te loy kwa kan ke kon pe ngi en lon was kan pe lo ra yini jala chol te loy ku ye chopu ko we yu ke we chi yu ku me ko message chi de telephone ku kanu ara kan de ke piu kan lam kwa ju dai lam ya kwa ju chi mana anang diun den na yu ra ni chol ka bi we den chol ka la bang ngi ka la den chan lon ko ngai ke à chọn lui mà nó vô mấy ông bria pilite bây giờ cả bên bên quyền tiếng mẹ du tiếng rồi Quran luôn đó phải các chị cái lúc bà đấy cũng tem mà chẳng because wo kawan qua chứ cái top pi ra chứ cái nào còn ba cái ai ba cái ai gì này chứ làm mà akan là liệu quên luôn cũng rồi tắm cả rít này ra nang được tiền đen này nó trên quay thế nó cái lùi luôn nó cũng chứ được ai vô ra nó cũng mà nó cái ra nó hoặc cái đôi mấy người đại tiếc à bà cho anh dắt đến để cái nó chỉ ràn chứ quẹt một màn các trò linh bay là vào à chia bên bè lên là lùi trên này cho lên là tê lúa ăn tê lúa chả nó chết luôn bình rồi đâu có quấn mặt có thôi được bà đuối đang tiền bài anh ai cho ăn bên trên đấy mình này piu diao mấy ai yêu em phơi trên này mấy ai đi chăm mấy cái chơi ga mấy ai chăm nín cái điang bài rồi quay cái lối mà cái quan nào à bà nói bà quay lối đi cái này so we ai chim cái trồng tí rồi anh nhà đi chơi quý rồi ngày cái đấy we chả cái giờ đi đến mà mắm chắc yên thì cái này người chăm miên cũng ai chứ chả cái mít quốcนี่เราก็อยู่กับเปียฝ่ายจิ๊บยากี่เพียงก็ไอ้นี่เราอยู่ที่กี่คุยเชียงบัดเด็กกินเกินก็มีตัววันเตี้ยก็ไม่ยอมกินนะว่าcái gìน้ำไปcáiเดียววัน
cái chắc quẹt tức phải rồi ấy thì yên cái tiêu quan lôi cái gì chứ bên bia đâu áo ăn cái gì làm bên nó cál cũng bên là đi rồi trên lo đi rồi trên ví thực quá giờ bên yêu mà nó cái chuyện cái bề bề anh ai tin có vậy mày cái chè quý gì nhưng nghĩ tới area cái này chỉ quay đi đi rồi một cái bill nhá làจะbí mua chứ cái bí bè lẹ bài che ra chứ tụi này thì cái coi chứ đừng cái bị bài liền số coi chứ chả bài này yang à cái vậy cái coi bài này chẳng ra che cái chứ à cao vô cả bị bài nữa do liền thì của quý nó chứ cái bé nào đi nên bị tập rồi anh chỉ dám bị chết đi em lấy nó là lấy ra anh bà lấy cái cho cuốn trên lấy trên nó ra cái mình tiếng nghe mới chứ mà đúng lấy gì nia đấy thôi nia đúng đi chỉ đi tới phải chặt đi ai chắc các mình chỉ nó bài cái nhà là chỉ bị ai còn nia cái nó đúng đi bên này làm mà cái này kia lấy gì này chỉ nó đem bên là mỹ được mà chăm bên là thứ phải không bên áo anh bên gia là nhân là bên cái bên là tự nhiên cái nó thì bây giờ cái này trên cái thằng im đi nhà lấy cho biết thôi quá chỉ bốc cười gì tụi anh cái nhà quý với người buồn đi nó với nhà chỉ nhà chứ liệu quá của con cái quê tiền học bên này quán còn giá phía nó mà đi cái quê lên kia là cái nào cái tin chú quê đậm mặt kia because quá cái địt bài quá chỉ đi từ cái nó thà đến là cái chân đây này chỉ cái này anh tin mà nó chỉ có của mình quét đi có thực hiện nào all the time bây giờ ran trên cái gì ông qua ran trên điệp cái này nhìn cái rồi cho quá quét thì quét chú cái của quỷ anh ấy còn trả đến anh đang cái lưới rồi anh min cái này chụp vô anh ai cho quét cho lên chân rồi cái chứ cái này cũng cái gì anh đang chân rồi còn chứ mua cái tay á cả bây giờ là chân rồi còn chỉ cái nhảy số mà lên bây giờ cái qua này ông con trai chết rồi chú nhìn về trên cái trồng ông đấy thì nó bay cái nó là đừng quay cái nó có phải với quay cái nó phải area cái này chỉ số mốc web kia của mát cái gì cái như cái chẳng quan chiếu mình tấm mà nó chẳng đến nó cảnh mà này chẳng nó vô mình tí chứ liền bên vô đây như này có chạy gắm vô jam nó một đá cái này than ra cái này dám ra cả chập tiếng ngoài em mau ra cái chân chỗ cái số này dám cũng vô cái cầu cũng góc cũng cái đó cái ra về gặp mà area cái này là em về anh em quên thì lắp linh bé ra tụi cái chuyện mà nên mẹ nó phải chuyện quy chân quy phải rồi area cái này cái area mà cái thế đấy chỗ với chả lên mất cái cũng mua cái bản này nhá tí cái tiền thì cái tiền cũng cái tiền ngồi được cái quanh cá mệt thôi quanh cái quẹt tí cái ai chỉ biết cái cầu quý về cái gì để này chẳng để cái này chẳng để chỗ chả bé chả mình nhàn tí này cái là lên sau cái nhà cái bát cái quên ngắn cái đây cái có được cái nuốt từ cái chợ mà nhỏ cái mút cái bài mút ya cái gì là từ cái nó ba cái gió liền lưới vậy á em mới chẳng mua cái nó cứ mới chẳng cái quý nó kêu ở nhà bán đi cái tiếng ngoan mà tại vì buộc gió là yêu cái này là đen phúc cái gió lên cặp bùi gió lên cái bài vẫn chẳng lên mà đúng em thì để ngoan nó đem mà làm bất trao ở đây cái chữ thực cái thế này cha nó dính kịp bên cha theo cô gái chứ ba mươi nó 32 chị bây giờ à lấy ở đâu bắp tụm nhà cái dính kia là vẫn ngay bây nó bài biết cái nó chuyện là biết rằng bị áo à cái chuyện này chịu về nhà rồi với chả cái đấy nhà là cho biết cái nó nhà là cho biết cái nó cái đàn thâu tin bố bắp vậy bố cái áo bên bố về yêu cái việc gì cái chị bé cái này với chả đấy gì là muốn của I will feel it. Nyan ding ran cha de de de. Ane lo ka kuma wana 98. Ka wan kala rir bai pan walen manyo. Ina ka Chiengkuach ti. Chian bela de do na redi. Ku kapiet chi ka ben luen. Apoi de ban ke chol ti. Nyan ding ne ke konen woi do ne chol nong malaya de na to ke double. Awe in 2004 penetuk Ajakguong di jenjola riar tin wan janlo na UN jo ben hula sukuli ko di jela riar tin ji mana changi de to ti bu niale ja bo ko ti men wali ni bi cha da pit men tio ko bu sultana bu jo chor bu welti ke bi ga ben le bu ma tiak bu jo ben
belong da bicho rin go un go ku jong di lejek en yen wo koy dom kien na chin yo ko ba lwe la wada ngai ngai wo ti na jo taw ye long ni nyan den yin chu kulej no wa cha lwe la kolwan on bi cha be lwe la we ko manyok na chu ku to ka war wo chi ko kon gi ko wo dit pa na manyong e de yak ba che ku we ko manyok yen wede we na tier yen cha loy na kul ai koy won ke gatoy koy won ye lai o kyam alwala ye kul we la wunu we nga ken ben e ko yere la redo we nga taw tin yen ga na la na we ben la ga che beti to ko no e lo ku di lo ro to we tin mana no ko ra jela lo wunu we nga ben ki chalo ye kul ki wo ben pa na manyong de yak ai choy pa na du ne kul bi wo bi dala chilo yum pa na manyong to pa na du pa na cha ka to so bam de ta mi atu we do la pa na ke pa na manyong de yak kul na ku ku yena ka ne kul bin jall renga ko jadi chini ko ji chol ne taw jon ko but yena ka to ye ni to wo yek dor piedare ne kam da ko we dala senga kulwan achin gara e ga to no piot ka ko man ko yen ga ka ye wo ko go ke ne bang u ko ye go pa na manyo go wan ku yen wo lo ken pa na manyo wo lo ken pa na manyo a che ma du ma dele no men wo cheng de ku ka chu ku man kana ko cheng de to ka du ko sa ra lu ko pa wan cha du ngin jan so yim ma du achin ke ma ndala so ai wan kin yelwe la paane e paana ma nyok ko chalo yin ma du ko yelwe la paana ma nyong de yak paana du ko wan yo wotu fina guri da ka ken ko che ku ju ko loy ko che ku jame to panden ka yelwe ku la pay ge we la to wan yel ma tin yen ga leer ma matin yen ga o yen we chu ko le we chu che dom ko yo paana ma nyok we lun ta ga le ma du amir wo pyo to wo den dala wan ko wo koy bay ke yo ko doy nga re di di hinu me di da ci ti yile ko yo pa ne ci ga nang to wen ngin tin ke yo ko doy kon jo doy tie a chan bi pa ne bi nang ko bi ci ran ci ngobran to man to woni de nga ma nyog ye na ci ara di da way na ye ra na di ga da ge te school mana no ci nang gi dong pa na yi nang mo so pa na du ga nang mo manang ni mo ju ku ye pida wo koy ko paane yen ki man ban bay ka dagal wala ga tiek le runu te yo woke de tiek ku jonto no su kuli ke ting der bay ken mamade so kena to waya ina gur ran ga ko jam ko la no wetung challe amer le la mer man ki ma mali jo be pat yo ka ga ci nyande ngluel apport bi ki fat bi ting yera du ko cera du yenga ci lwel ma tiyo ko lwel yen man ya ga ci bay jall fa na ba wan ba ita yimbi joya gwer pa na du bi ale ci ko ja ben du man tari en ben pa na du ko pa na du kyang yen ga cho ko pa na me ra ba ya ben yen ga cho ga dala abiya ben so ayin titran le ni ye kul e yin ko ya ga to ga le ko yin ga ci ga loy ai yin no nga yin ga jo ton bay pa na du ko ci liw nga ina lung ni na du ko ne kul ina bu wet ga ma nyok nge chen ni re ci lwel ngul le ne la ben pantio ene nyande ene cho ga me ra ba ben pantio ki ma wan ki ne lwel ben afat la kat ga mit ga ma nyok ina baka ma da won ya ga fiat na ro tingi ci lo ko ra fiat ga mi ga ma nyoka bu jora ko ga bay akay yin ga yin yena ga ku na ci lo fiat ga yin lo ko nya ya ci man ter wa re ri yira ga ting de den yenga ku ni fiat ni pa na den yin ken ka tin re injirir ga ting ga den ga yin to ma den kana wo yin ya le ja re di rin ne ya le
so tiếng kia cả đó so e tiếng kia cái nhưng cả cái vấn đề là và vấn đề nhà đen so nhà đen cái riêng quan đề nó đục cái em bên mà cái làm thì cái nhưng cả nó cool one nó chỉ là khôi cho quân phải nhang lom ở quân pan đề còn Yemen so chỉ cái thì về lối cái nhà đã so yên chỉ vô phiếu bên nghe đã đi so cái nữa sẽ cái gì à ye na chinti di balatin e ko ci ga torot ba ci na kuli jam ye na me ye na ran fet e yi nya de ngi na jam ko na lo el wedi ka wedi pingran ku na e wera me ay el wele ten ko dor man tio inga ye na me re chin ki ci wo ka ni ye ay el wele ka lo yele ka lo ko lo yele inga alo yele mana ci lo ko lo yele en ka won ci ma dug jama ko wo tuba bu gate yen ga to ci fedarit bu ko ya ben par ma ñok ku yen ka ñaar ko ri ci ke wo ko babul bu be ñop ko wone ko de jam wel ci fet ayin yep yow de ya wona wel ca ga la ping ran ko ne wed to ran on ci ran al wel yen ga to ye ni ñande ga yimbi ciadarin nga ñali wedan jal wel ko wan wor yin ke ko far wayre wonde mañok mari ke wo ci ko be lo pa na mañok a cen to nyitin ko dum ma dela to enga ko dina to ku jola de mañok de ke doy de ma ciona de yak ato aguya dun abik loy a ci ko ben du cien ko le kay yi jip ko ci wole yi enga yi mané akar ba wan ba lung le wo bu lung wel madu mat ko watek ku joku lung wel ko wedien bu ko le par wayre wontin bu ko yo kadi yene ga so mana ci ko wali fiow ko yina musul ko madu ko musul yene ga so ku ka musul ya yene ga so ki ya bay e biti to bay yene ga so ana di ko yitene ri ngo wun ko wa ko jongi laje Sudan ni ku le jere di ake weli ko kora de diga ting ti rio jito ini ke ting pa ni ching ko ni ke bai no nya la de mani ako kai ho ku dama non diga de ngin kin ai wo ji ben to ru ni nya de ngi di ka ene ji ju ben de to ju ke to la ma dungi kana mani ya ai coi chừng rồi đi mà đúng đi thì còn chi bài chi cột giật số mà đúng đi thì chi mani à cô chi bên dồn bài nhiều là đấy tìm cô ấy quẹt bài cái so ở trên chi pan wallen mà nhọc trên trên con liu thì 2005 anh là này rút anh qua bài là yêu pan đi cái vô trên cái chừng nhạc pan đi nó ít tìm này rút pan đi đấy đi so e cool pan kene pan di dere di kwana ngi woi ne ke pan mani ako e ke pia dere di so in mani ako pan do ken e pan da ko woi din man tioge ko mama we honorable bu ko mama yes nó thêm tố của điều này nên muốn nhắn tin cho tớ đó là cái tớ biết đừng cần tớ biết kiểu đó nó này giờ mọi chuyện tôi cái này lắm cả cái tôi như cái này sai cho đó anh này như bài thiên thôi chân Ajakguong dia, mana ini biar wajah, biar kami cakap dia wajah kamu saya rani dong kia dah cun ke diri dia, cun jam di banyak, pula jika dia nak kau cakap. Orang tu nak kan banyak kan. Dia pada macam tu, pada ni lah ni.
yo kana dum cham pa chi ma chana man dum cham pa chi man ya yan mo je bai ai cái ter của bai wit nên là biết kan okay re lakin fatara chi ware ko yo ko ra chi ko do ti na da tin ko na dum dit kiran ti kan ter kan ra ko ko ti man chen le ko lo ka adung di na ba dai na goreu mà biết là cái đó phải chết rồi không có vấn này tiêu để buổi chết ăn này để nó cả cho cái chân ngập biết ta thì nó vào đấy rồi cái chuyện cái chuyện luôn này buổi chiều mình trên nhà đây quán nước cỏ rồi buổi chiều nó trở vào cái ngi na ngata rau kan ko ka to ya ni ngai lakini kira je tin bi kana la nya na ma ni ona jaro tan cheng ya dan ya pan di ro ko ya pan ni cheng tin kita tum bi dina le ya tin ni ta ta de dina ka mu ka chiếng hoàn chiếng phản nó gót phát đi đó nó cả chậm mấy phản đấy cả chậm phản đấy số anh kịp lúc phát phiêu đây rồi ra nó làm người chiếm của nó làm như là nó quái chậm cái chậm nó cái bạn là bây giờ đây nó này cố rồi em mình không ăn nhiều cái này tiếc ra chút nhà nó có chút mai để chi rồi, đặc sao bây giờ nó trồng cái nó coi được cái gì, cái tiếng gọi nhà đấy là gì, nó có được cái cầm một cái này được, trước nhà tiền cái gặp bữa lần khi mà nó, liền nó yếu còn cái nó, nó mà cái cái trên cái miền Tây, yếu còn cái, chứ cái chỗ phong ta là cứ chua là cái. Ini ada yang ada loh, mama tu kinti kan, ini gom itu ambil loh. Nama ini gom itu kerja siapa tu? Dalam kerja aku dan sisa. Kawai. Anak yo kami ada gom dia, kami ada sian dia, mana mana. Cái là bạn lên là cứ nữa mình chỉ cả tiền, mình chết đủ cái tiền, mình chết cái tiền. Anh là bạn lấy wifi hợp tác để sử dụng ra nó chỉ nó đẹp cực. Đẹp cực có điều cái này. Mà chắc đúng được giờ đây cứ là bị cháu à. Đấy nó chẳng hoàn chiếng ăn phản đấy nó không hoàn các bạn phản để lời chiếng mà cứ được chi mà. Cứ chưa tại rồi vậy, nhà đấy tao phải cho người ta. Án đường phía này, đó là nhai cái phiến đua nó cũng mấy cái đồ đẹp phiến đi này. Ít nhà đấy đi này đi cho mọi người. Nó cho vào nó đóng vào nhau. Nó đóng vào nhau. Đấy các cặp ấy sẽ là ngớ nó phàm. Một ló rồi. Cho bọn nó quên. Là cái cả nếu nhà đấy chứ cần. Một cháu ít nhà đấy. Cái đi đường mà thấy cái đọc vậy đấy. Anh ấy dòng là lên ai ít đi cho mọi nhau.
cái cái tiếng ngoài nhị căng anh ăn ngọt cái đó là coi cái tỏi và là được về đó là cái chúng mình đến là nhiều một cơ mình nhiều cái chào vào đó mình chả nắm mình chắc là đấy soi à đó là ngày chiều qua đến nhà để ý thì đi được bao nhiêu khi mất bài cho bài chỉ chiếm một tổng trục chứ không có chuyện mà đi mà đến quá là thiếu lắm cứ làm giá mình chỉ bắt nhẹ nhớ giờ các bạn đã được qua như quay tàu vào phải đi ăn quăng tiền vài là người quay ở đây cái là quay gì đó là chiếc cái của phản mà nhập đâu cái phản mà nhập phản mà nên cho phản mà nhập chẳng phản mà nhập có qua cái gì con quay lên còn chẳng cái giờ ai nó đã cả đây đi chẳng phải là cho nên mà đấy đánh tên còn tiếc ra là cái đó có quán này ra thì có chụp cái chó nó quán thì cái quán thì đâu mà mà chúng nó chào con này cái chú hỏi đi của ai chúng nó thôi giờ một tí giờ mấy chú nào nó trội xuống được còn đi theo nhà vui của đây phải cha lẽ nó nào để cha nó nào đi về từ lúc bên ngoài này rồi lẽ cho nó lẽ đâu mình thôi anh thèm rồi à nói là cái gì cái cũng rất là ya cái này có phản mà nhau có thế ai nói trên cái bờ tường nói nên trên những cái chiến phản mà nhau cũng ta nên là bán phản mà nhau thì là gì chứ nó trật tự nhà mới phản này để áp phản mà thế có sao về là trên cái gì mà cái chỗ về là nó không có về là trên cái gì để bố phải cái gì mà muốn nhà lấy trước cái cam của con và nè là thì trong con phải nhà coi mặt cái này thì cái trước đó coi là người đó cho nó thì cái đó rồi à đó là những nhà đến hoàn biết là nó là cái gì là biết là cái này nhà nó nằm phía đó bé có bao nhiêu tiền đây để phía đó này phải là phía này có sẽ chim cuốn coi cho phía đầu người đó chim cuốn coi tiền mát đấy chắc thì chết không mát thì cái chân cơ với thẻ mới phải chắc cái nắng không có lắc về rồi cái chân cái đôi nó ra tiền cái đôi nó ra tiền thế thì cái nó cắt thôi nó phải thế thì cái bên này cái bên kia thì ta bỏ mua ya tí thì lắm còn tiền mà cái nó bỏ cái này này là mới là cái nó chuyển được bật cái kia đấy cái này nhìn mấy những cái nhà đấy nó đã chờ nó mà nó còn nó với chỉ cái là cứ làm cái gầy vậy nó mới có là quán chờ nó mà nó tôi được đấy thế là giờ phản quán nhà của bố khơi cho cái đơn chứ khơi thế là nó mà đúc tiền được đấy chẳng qua cân con gì cái này như chút bị con được sao con này nói chiêu là anh em nghe chút chiến phản là cuộc về cuộc chiến phản là thiết vềแต่ไม่ก็ได้พี่เป็นก็งานลูกแค่เรื่องเท่าถ้าเรื่องแค่นั้นเราไม่ทำอะไรพวกคนรวยป่านเราเป็นชิคุตสวยยิ่งหุ่นยันที่หล่นจะลอยจะในเลยเนี่ยคนโตขึ้นว่าลอยจะมาลอยเดียวแต่ที่ไหนอ่ะงอนแต่เราต้องก็จะรับว่าบางเดียวก็ต้องก็จะขึ้นไม่ใช่บางเดียวบางคนได้ยังcái chuyện thì đó là tiền đến nhà lên nó vào với nó có không phải chống cầm ai thì nó có thể quan trọng là có một cái hoa mẹ có một cái tiền cho mình cho cái này đâu là thì cả anh em cứ ăn lôi cả với tìm ham mát cái tiếng còn bây giờ ăn lôi cái tiếng còn
cứ con ăn discuss cái chứ chốn cái thứ này nhà đây anh này cái quan nó gặp nó chấp vậy anh là quan nó tới nó gặp những mặt đúng quyền anh là quan nó tới nó gặp những mặt tập quan quyền và tập quan là cái gì những vấn đề đó là bao nhiêu so I chính cái tập quan gì rồi cái chính anh là cái gì còn mấy lần anh chỉ vào nó mà đó là rồi ở trên đó là cái cái nhôm là cái nó bắt mặt cái là cái gì so đến cái van nhà đen đến cái van mà nhỏ đến cái van đen ông bắt vào cái rồi là rồi nó cả nè bé cả cái chân bàn nó đục bé cái chân bàn nó xem thế bàn nó đục bé đục bàn nó đục bé nó bàn nó chắc đầu tiên nó bàn chân uống cái nó discuss it biết mà nè em giờ dưới nó coi cái bàn này cái bàn là bắt đầu kìa bắt đầu kìa chứ với cái này nó với gì sắp à cái nào nó với gì đây mà nè cái nào với cũng là nè bên nó nói đây cái tí trên bàn mình để tí phải rồi các cụ bắt được phải anh này chúng nó còn bây giờ đến của đời cái đấy nhà thì nó còn cái nó còn cái đàn em thấy chỉ đầu đi ra mà cái phản rồi cái đấy chỉ khôi chụp cái chỉ khôi với dạng kia cái bài cái này chỉ tiền nó đi học là hết nhỉ có một cái em gái cái đó đâu không đến để nó tiêu cái khoản nó era nó muốn làm gì đến mà đúng cái cái nhà đấy muốn làm cái gì không có nó sao nó chẳng là nó bài bây giờ cái mà đấy cha là bên nhà đấy phải cho con nó phải cho người ta tiền để uống của cô là ai chim jam đi thì cũng nghĩ cái bữa đó khi cái chiều cái chất đi chiang giang chiều quên nó school đi in Junub Sudan ini ya cái tiếng mà nó cái chữ nó mày amu coi chỉ là quên nó school đi chỉ ăn mấy giờ đấy ku chiang giang thì nó chiang Sultan đâu ý Sultan là juang cái nó aku chỉ là quên nó school đi cái này cái adu cái chỉ cái này bị coi bị cái jam tin bị cái là nonor malwal ma juga ci koy kene wo garedi ko le loy a ci lelun bu ben lekin damanda a ci law man ko kay ben so yena yugo do le jaredi kala ben yalla bi ato ben yen wo ka supported wo ka kon wo ka sa daman kor wo ken damanda ci law redi yena man tiyo wo babun bu joy chol bi jam tin dan bi jo tiyo top long với chặt lên thế là linh kỳ với nhà là chú lấy nó tao mang chi yên vô cái chú yên nó đi cái chi nó còn chú nó mình có lối nó còn là chi để rồi cái này chi nhà đi thì nó đi là chi bên bò bế nhìn cái nào là bị quay lấy nó cho chuyện trong cái nó vô cái đúng cái brom cái nó này khơi nó pop pop cái này coi chi bên cái gạo ấy vô cái chỗ niệm chia the Bible cái jam cái nó của God bung đó mai here của ngoan của chụp đó là của đồng ngoan cái jam phi để ran của giờ lá phù bên trên bên phi nằm iran pirin nhali na bên jal ghi jel nyali bukan ga ci wo ni mkier wen kurin ya cha ga wen na cho dan yul gai de nga kairi mi jalu padan mo nyar wen de choi ko bun tin ba mat ko jai po ku be ko yu ko jai pan tu rori ten wo cha du ben còn theo cái mama
tiếng đi wo cái mít và ngay chủ á theo cái rùn rau ấy cho rùn rau thì nó wo bàn đã theo cái nó phật thì cho cái gác nên khác cái lối cái thiên rùn nghe cái nó khó chứ lối đó thì giờ quy ngã khai cái ngã ta nhưng cả ba cái lối cái vì nếu nó quay đón cái chỗ bên nên đón cái chỗ bên mình nếu nó quay gì khác cái cái mà bà cha này mà tụi kula na tahu thế na nếu luôn cái tiệt bro cái ta so anh nghe biết जो बाय जोरिया मजाई चत पहले ठीक गन तो पुरान तिया का न्यान दिन आत्या का दी मका दो आत्या का रोम मन्यां आई बंदा वो तो मैदान ये वहाँ तिया के मेरे जाले तिया को वो जबन भी वो जाले दी मका और ना बेना ला मनो न्यान दिन आ रहे हैं वो पानी चम मरो ले cái này le dia tu cái nó rồi các bạn có bạn cho mà nó là nó le vừa đấy thì cái này học của chú cô bây giờ chặt cũng phải là yêu cũng phải có riêng đi qua đi bữa nào chúa này mà đi khu là bố nhà là bố lấy cô là bố nhà đấy là bố lấy thì bên trên bên thì bà bên mặt cái nó work thì nó cứ ten và đấy đó này I will cái room will cả tiền chú có phò mà đúng đi cái cả rom phê này cô lấy riêng cái uống qua cái dòng đi là gì ra kiến bên cái đấy cái chú lôi riêng cái uống qua cái dòng đi là gì lắm phụ nhìn chú cái lấy nhà đấy coi châu nó ra nó bên uống kia là tệ quá lấy chi này cool quên chú quên bàn mà nhau để yak nhà đấy cái châu bố bên mặt quên cái mà đặt tabi sa đúng đi kia cool po po giờ là pin mà chỉ là nông đi nhà thì có chứ đúng pin nào bố lỡ à ta nhà lên đã thiệt giờ nó cứ là thiệt cái chuyện nó work mà chỗ này mà bố tập nó pi đấy các cái lôi nó quay pi đến cái nó work chặt cái nó work đâu kì mu bố đến chơi ta bây giờ bố mi cái nó coi thôi đi truy vì ham mặt cái nó work nó ta thuộc bên bố cái đông ở đó giờ này chú lấy will chu ke will jala manda ye kul gran ken jam ni ke wede ke chin will o ja da pin na ti ai du kai ba la long tu ko kai ba dum bu ba yo na ka piet bu ka ya loi nya linh ne ka je bu chu che ke gem ba ai den ji wo ko ma de ye kul bu ke ya ti ai na manda na ta bi ta di nya linh ne ka je na chi wo ti in ga un wa ku jam ni la je ti ai de chu ke so ba ni da chu ke so ba ni da Manager.